There are many birds in this forest. Rừng này có rất nhiều chim. There are many birds in this forest. It was a most beautiful flower. Nó là một bông hoa rất đẹp. It was a most beautiful flower. Can I taste it? Tôi có thể thử không? Can I taste it? We can seat you soon. Chúng tôi sẽ sớm có chỗ cho bạn. We can seat you soon. Could you put them in separate bags? Bạn có thể cho chúng vào các túi khác nhau không? Could you put them in separate bags? That sounds great. Có vẻ tuyệt. That sounds great. Raise your hand if you understand it. Giơ tay nếu bạn hiểu. Raise your hand if you understand it. What was that? Là gì thế? What was that? We do business with that company. Chúng tôi giao dịch với công ty đó. We do business with that company. Don't tell anyone. Đừng nói với ai cả. Don't tell anyone. This is no time to slack off. Không có thời gian để lề mề đâu. This is no time to slack off. Does this hat go with my jacket? Cái mũ này có hợp với áo khoác của tôi không? Does this hat go with my jacket? We're not compatible. Chúng ta không hợp nhau. We're not compatible. You can always count on me. Cứ tin vào tôi. You can always count on me. We have run out of cream. Chúng ta dùng hết kem rồi. We have run out of cream. Well, thanks anyway. Vâng, dù gì cũng cảm ơn bạn. Well, thanks anyway. You should be more careful. Bạn nên cẩn thận hơn. You should be more careful. I saw a cottage in the distance. Tôi đã thấy một ngôi nhà nhỏ ở đằng xa. I saw a cottage in the distance. Patty is a smart student. Patty là một học sinh thông minh. Patty is a smart student. I look old. Tôi trông già. I look old. Things haven't gone my way today. Mọi việc hôm nay không như tôi muốn. Things haven't gone my way today. Do you know what I'm saying? Bạn hiểu ý tôi chứ? Do you know what I'm saying? What do you think I should do? Bạn nghĩ tôi nên làm gì? What do you think I should do? This area isn't familiar to me. Tôi không thông thuộc khu vực này. This area isn't familiar to me. I'll vacuum. Tôi sẽ hút bụi. I'll vacuum. Let's do lunch sometime. Hãy cùng ăn trưa hôm nào đấy. Let's do lunch sometime. Here we go. Đây rồi, bắt đầu rồi. Here we go. I parted with my old car. Tôi bán chiếc xe ô tô cũ. I parted with my old car. Now you're talking. Ý kiến hay. Now you're talking. What caused it? Nguyên nhân là gì? What caused it? Who is it? Ai đó? Who is it? It's humid today. Hôm nay trời nồm. It's humid today.
How much is this dress? Cái váy này giá bao nhiêu? How much is this dress? Go for it. Làm thử đi. Go for it. This stopper does not fit the bottle. Cái nút này không vừa với cái chai. This stopper does not fit the bottle. First of all, I will read this. Trước hết tôi sẽ đọc cái này. First of all, I will read this. Your shirt is all wrinkled up. Áo bạn bị nhàu hết rồi. Your shirt is all wrinkled up. The dog seems to be sick. Chú chó có vẻ bị ốm. The dog seems to be sick. The airplane landed at Hawaii. Máy bay đã hạ cánh ở Hawaii. The airplane landed at Hawaii. Talk like that will raise suspicion. Nói như thế sẽ gây nghi ngờ đấy. Talk like that will raise suspicion. It's up to you. Tùy bạn thôi. It's up to you. Where are we on this map? Chúng ta đang ở đâu trên bản đồ này? Where are we on this map? That's what I wanted to tell you. Đó là điều tôi muốn nói với bạn. That's what I wanted to tell you. They're Korean inventions. Đó là những phát minh của Hàn Quốc. They're Korean inventions. I'm very skeptical. Tôi rất hay nghi ngờ. Tôi nghi ngờ điều đó. I'm very skeptical. It's right here. Nó ở ngay đây. It's right here. I wish I could swim. Ước gì tôi biết bơi. I wish I could swim. You shouldn't do it like that. Bạn không nên làm như vậy. You shouldn't do it like that. Could you speak more slowly? Bạn có thể nói chậm hơn một chút được không? Could you speak more slowly? Whenever I drink, I get sleepy. Cứ uống vào là tôi thấy buồn ngủ. Whenever I drink, I get sleepy. Don't risk your health by overdrinking. Đừng mạo hiểm sức khỏe của bạn vì uống bia rượu quá đà. Don't risk your health by overdrinking. Come back quickly. Hãy nhanh chóng quay trở lại. Come back quickly. I can't put it into words well. Tôi khó có thể nói rõ được. I can't put it into words well. Where is it? Nó ở đâu? Where is it? This CD belongs to her. Cái CD này là của cô ấy. This CD belongs to her. Tom walked across the street. Tom đã băng qua đường. Tom walked across the street. No doubt about it. Chắc chắn rồi. No doubt about it. It's very tasty. Nó rất ngon. It's very tasty. That doesn't make any sense. Thế vô lý quá. That doesn't make any sense. The explosion reduced the facilities to ruins. Vụ nổ biến cơ sở hạ tầng thành đống đổ nát. The explosion reduced the facilities to ruins. Are you all right? Bạn ổn chứ? Are you all right? The British government is against the plan. Chính phủ Anh không đồng tình với kế hoạch. The British government is against the plan. You should apologize for your rudeness. Bạn nên xin lỗi vì đã thô lỗ.
You should apologize for your rudeness. I must go now. Tôi phải đi bây giờ. I must go now. For here or to go. Bạn ăn ở đây hay mang về? For here or to go. This is wrong. Như thế là sai. This is wrong. We must get over this difficulty. Chúng ta phải vượt qua khó khăn này. We must get over this difficulty. What else? Gì nữa? What else? It sounds interesting. Nghe thú vị đấy. It sounds interesting. I'm stuck. Tôi bị kẹt rồi. I'm stuck. Let's go home. Về nhà thôi. Let's go home. It's safe now. An toàn rồi. It's safe now. It's huge. Nó lớn lắm. It's huge. Let's leave it all up to chance. Hãy để tùy duyên đi. Let's leave it all up to chance. Jack is wrestling with John. Jack đang đấu vật với John. Jack is wrestling with John. May I open it? Tôi có thể mở nó không? May I open it? Can I hear it now? Giờ tôi có thể nghe nó không? Can I hear it now? That's pretty amazing. Điều đó thật tuyệt. That's pretty amazing. Thanks for asking. Cảm ơn vì đã hỏi. Thanks for asking. Sorry I'm late. Xin lỗi tôi đến muộn. Sorry I'm late. How do you feel about it? Bạn thấy sao về nó? How do you feel about it? Put the money in the bank. Chuyển tiền vào ngân hàng. Put the money in the bank. What's your advice? Lời khuyên của bạn là gì? What's your advice? Mind your manners. Để ý cư xử đấy. Mind your manners. Follow the map. Đi theo bản đồ. Follow the map. This watch is 10 minutes slow. Chiếc đồng hồ này chậm 10 phút. This watch is 10 minutes slow. It's very doubtful. Rất đáng nghi ngờ. It's very doubtful. Good luck. Chúc bạn may mắn. Good luck. I'll never forget. Tôi sẽ không bao giờ quên. I'll never forget. You can go ahead. Bạn có thể bắt đầu đi. You can go ahead. Is this seat available? Chỗ này còn trống chứ? Is this seat available? This magazine is issued every month. Tạp chí này phát hành hàng tháng. This magazine is issued every month. He's supposed to be here by noon. Anh ấy nên ở đây từ trưa rồi. He's supposed to be here by noon. The sooner, the better. Càng sớm càng tốt. The sooner, the better. That is because I got up late. Đó là vì tôi đã dậy muộn. That is because I got up late. You'll catch a cold in such thin clothing. Mặc quần áo mỏng thế này bạn sẽ bị cảm đấy. You'll catch a cold in such thin clothing. I was almost late. Suýt nữa thì tôi đến muộn.
I was almost late. Please feel free to call me up. Cứ gọi tôi bất cứ lúc nào. Please feel free to call me up. This book is full of mistakes. Cuốn sách này có quá nhiều lỗi. This book is full of mistakes. Both are to blame. Cả hai đều có lỗi. Both are to blame. I'll be back in 2 minutes. Tôi sẽ quay lại sau 2 phút. I'll be back in 2 minutes. I can't say I disagree. Tôi không thể nói là không đồng ý. I can't say I disagree. May I go with Alex? Tôi có thể đi với Alex không? May I go with Alex? Why did you open the box? Tại sao bạn lại mở cái hộp ra? Why did you open the box? How romantic. Lãng mạn quá. How romantic. I'm sorry that you have to leave. Thật tiếc quá, bạn phải về. I'm sorry that you have to leave. Zip your lips. Đừng nói nữa, bí mật đấy nhé. Zip your lips. Give me a break. Thôi đi. Give me a break. Thomas got a job as a waiter. Thomas nhận được công việc làm bồi bàn. Thomas got a job as a waiter. You're virtually invited. Bạn gần như được mời. You're virtually invited. I'm feeling a bit chilly. Tôi thấy hơi lạnh. I'm feeling a bit chilly. Either you are right or he is. Hoặc là bạn hoặc là anh ấy đúng. Either you are right or he is. Be quiet, class. Cả lớp trật tự. Be quiet, class. This is the most delicious apple. Táo này ngon nhất. This is the most delicious apple. I hear you. Tôi nghe được bạn. I hear you. In summer, European people enjoy long holidays. Người dân châu Âu tận hưởng những kỳ nghỉ dài vào mùa hè. In summer, European people enjoy long holidays. Are you tired? Bạn có mệt không? Are you tired? Jack bought a present for his friend. Jack đã mua một món quà cho bạn của cậu ấy. Jack bought a present for his friend. I see. Tôi hiểu rồi. I see. It's simply divine. Chỉ đơn giản là quá tuyệt vời. It's simply divine. His proposal is out of the question. Đề xuất của anh ấy thật viển vông. His proposal is out of the question. You seem kind of down. Bạn có vẻ thất vọng. You seem kind of down. I think it's fine. Tôi nghĩ nó ổn. I think it's fine. How could I forget? Sao tôi có thể quên được? How could I forget? I'm in pain. Tôi bị đau. I'm in pain. I'm on my way. Tôi đang trên đường đến. I'm on my way. I'm getting hungry. Tôi bắt đầu thấy đói rồi. I'm getting hungry. About how long will it take? Sẽ mất khoảng bao lâu? About how long will it take?
You're leaving already? Bạn đã chuẩn bị về rồi ư? You're leaving already? I almost forgot. Tôi suýt nữa thì quên. I almost forgot. When did you get to London? Bạn đến London khi nào? When did you get to London? Everyone settle down. Mọi người, trật tự nào. Everyone settle down. Might as well. Chúng ta cần làm thế. Might as well. Stop it. Dừng lại. Stop it. Is this a good time to talk? Đây có phải là lúc thuận tiện để nói chuyện không? Is this a good time to talk? The movie was a little disappointing. Bộ phim có phần đáng thất vọng. The movie was a little disappointing. Who knows? Ai mà biết được? Who knows? I felt a little out of place. Tôi cảm thấy hơi lạc lõng. I felt a little out of place. When did you start learning Chinese? Bạn bắt đầu học tiếng Trung từ khi nào? When did you start learning Chinese? I'm kind of busy tomorrow. Ngày mai tôi khá là bận. I'm kind of busy tomorrow. Let me elaborate. Hãy để tôi giải thích thêm. Let me elaborate. My aunt has 3 children. Bác gái tôi có 3 người con. My aunt has 3 children. It's still up in the air. Nó vẫn chưa được quyết định. It's still up in the air. It was nice talking to you. Rất vui được nói chuyện với bạn. It was nice talking to you. It's awfully cold this evening. Tối nay trời lạnh kinh khủng. It's awfully cold this evening. I'm sure she'll come soon. Tôi chắc chắn là cô ấy sẽ sớm đến thôi. I'm sure she'll come soon. Something's weird. Có gì đó kỳ lạ. Something's weird. Never have I felt better. Tôi cảm thấy tốt hơn bao giờ hết. Never have I felt better. That sounds good. Nghe hay đấy. That sounds good. How about a break? Nghỉ giải lao một lúc nhé. How about a break? I definitely agree. Tôi hoàn toàn đồng ý. I definitely agree. You're so lucky. Bạn thật may mắn. You're so lucky. No kidding. Thật á. No kidding. You cannot make omelets without breaking eggs. Đôi khi bạn phải chấp nhận những điều ngoài ý muốn để đạt được mục tiêu. You cannot make omelets without breaking eggs. What time can I come over? Tôi có thể đến lúc mấy giờ? What time can I come over? This high humidity makes me feel tired. Độ ẩm cao thế này làm tôi thấy mệt. This high humidity makes me feel tired. You're never too old to learn. Học nữa, học mãi. You're never too old to learn. It was a great blow to us. Đó là điều bất hạnh lớn đối với chúng tôi. It was a great blow to us. This car runs on natural gas. Chiếc xe ô tô này chạy bằng khí tự nhiên.
This car runs on natural gas. Let's take a break. Nghỉ giải lao thôi. Let's take a break. It's your turn. Đến lượt bạn. It's your turn. How many stops is it? Có bao nhiêu điểm dừng? How many stops is it? It's going to be fun. Sẽ vui đây. It's going to be fun. Move a little to your right. Dịch một chút sang bên phải của bạn. Move a little to your right. I'll leave it up to you. Tôi sẽ để tùy bạn quyết định. I'll leave it up to you. Are we set? Chúng ta sẵn sàng rồi chứ? Are we set? I'll leave it to your imagination. Tôi sẽ để bạn tự tưởng tượng. I'll leave it to your imagination. Where can I get tickets? Tôi có thể mua vé ở đâu? Where can I get tickets? I prefer coffee to tea. Tôi thích cà phê hơn trà. I prefer coffee to tea. I'll take you there. Tôi sẽ đưa bạn đến đó. I'll take you there. Isn't that something? Bất ngờ quá. Isn't that something? Is everything okay? Mọi việc ổn cả chứ? Is everything okay? The house is now under construction. Ngôi nhà hiện đang được xây. The house is now under construction. It is getting dark outside. Bên ngoài bắt đầu tối. It is getting dark outside. How nice. Tuyệt quá. How nice. Where am I? Tôi đang ở đâu đây? Where am I? She didn't turn up after all. Rốt cuộc thì cô ấy không đến. She didn't turn up after all. It's such a treat to see you. Thật tốt khi được gặp bạn. It's such a treat to see you. Come see me again sometime. Hôm nào lại đến gặp tôi nhé. Come see me again sometime. Am I asking too much? Có phải tôi đang đòi hỏi quá nhiều không? Am I asking too much? What's inside? Ở trong là gì thế? What's inside? It's too sunny to stay inside. Thời tiết đẹp quá, hãy ra ngoài thôi. It's too sunny to stay inside. Were you worried? Bạn đã lo lắng hả? Were you worried? You made it. Bạn làm được rồi. You made it. The man was surprised at the news. Ông ấy rất ngạc nhiên về tin này. The man was surprised at the news. It was delicious. Nó rất ngon. It was delicious. Way to go. Làm tốt lắm. Way to go. I can't put up with this noise. Tôi không chịu được tiếng ồn này. I can't put up with this noise. Both sound great. Cả hai đều có vẻ tuyệt. Both sound great. Is she sick? Cô ấy bị ốm à? Is she sick? I like my coffee strong. Tôi thích cà phê đặc. I like my coffee strong. You want this? Bạn muốn cái này à? You want this? I wish you could stay longer.
Tôi ước gì bạn có thể ở lại lâu hơn. I wish you could stay longer. Wow, that's cool. That's really cool. Ôi, tuyệt quá, thật sự quá tuyệt. Wow, that's cool. That's really cool. A cloud passed across the moon. Một đám mây trôi qua mặt trăng. A cloud passed across the moon. Can I have a look around? Tôi có thể vào xem được không? Can I have a look around? See you later. Hẹn gặp lại. See you later. Fill in your name and address here. Điền tên và địa chỉ của bạn ở đây. Fill in your name and address here. The girl looked so pale. Cô bé trông rất nhợt nhạt. The girl looked so pale. It's almost 11. Gần 11 giờ rồi. It's almost 11. Which way did he go? Anh ấy đã đi hướng nào? Which way did he go? Cold, isn't it? Lạnh phải không? Cold, isn't it? I feel uncomfortable with those people. Tôi cảm thấy không thoải mái với những người đó. I feel uncomfortable with those people. That child resembles his father. Đứa bé đó giống hệt bố. That child resembles his father. Watch out! Coi chừng. Watch out! It's much easier than I thought. Nó dễ hơn tôi nghĩ rất nhiều. It's much easier than I thought. You look pale. Bạn trông nhợt nhạt đấy. You look pale. Many companies advertise their products on TV. Rất nhiều công ty quảng cáo sản phẩm của mình trên TV. Many companies advertise their products on TV. Artists are highly respected in France. Các nghệ sĩ rất được kính trọng ở Pháp. Artists are highly respected in France. That happens all the time. Chuyện như vậy xảy ra liên tục. That happens all the time. When would you be available? Khi nào thì bạn rảnh? When would you be available? Can she have broken off with them? Cô ấy có thể tách khỏi họ không? Can she have broken off with them? Let me show you. Để tôi chỉ bạn. Let me show you. Let's stay in touch. Giữ liên lạc nhé. Let's stay in touch. Just stay calm. Cứ bình tĩnh. Just stay calm. Where can I catch a taxi? Tôi có thể bắt taxi ở đâu? Where can I catch a taxi? It takes some getting used to. Phải mất một thời gian mới quen được. It takes some getting used to. Yes, there are. Vâng, có đấy. Yes, there are. School was cancelled. Buổi học bị hủy rồi. School was cancelled. Could I see a menu? Tôi có thể xem thực đơn không? Could I see a menu? If I were you, I would. Nếu tôi là bạn, tôi sẽ làm. If I were you, I would. I got my hands quite dirty. Tôi lao động chân tay. Tay tôi bị bẩn. I got my hands quite dirty. Leave it to me. Tôi sẽ xử lý nó. Leave it to me. A soccer team consists of 11 players.
Một đội bóng có 11 cầu thủ. A soccer team consists of 11 players. Just joking. Đùa thôi. Just joking. It doesn't ring a bell. Nó nghe không quen. It doesn't ring a bell. We're coming. Chúng tôi đang đến. We're coming. This river is polluted with factory waste. Dòng sông này bị ô nhiễm chất thải từ nhà máy. This river is polluted with factory waste. How about having dinner together tonight? Ăn tối cùng nhau tối nay thì sao nhỉ? How about having dinner together tonight? I can't decide what to order. Tôi không thể quyết định được nên đặt cái gì. I can't decide what to order. I'm so worried. Tôi rất lo lắng. I'm so worried. You're better off not knowing. Tốt hơn hết là bạn không nên biết. You're better off not knowing. Enough is enough. Đủ lắm rồi. Enough is enough. Air is a mixture of several gases. Không khí là hỗn hợp của một số khí. Air is a mixture of several gases. You've been very helpful. Bạn giúp rất nhiều. You've been very helpful. Is Kathy home? Kathy có nhà không? Is Kathy home? In addition to English, he speaks German. Ngoài tiếng anh ấy còn nói được tiếng Đức. In addition to English, he speaks German. Don't get the wrong idea. Đừng hiểu sai. Don't get the wrong idea. Tom is first in his class. Tom đứng đầu lớp. Tom is first in his class. I warmed myself at the fire. Tôi ngồi sưởi bên đống lửa. I warmed myself at the fire. That song's bound to be a hit. Bài hát đó khả năng cao là sẽ nổi như cồn. That song's bound to be a hit. Mrs. Jones is teaching computer science. Cô Jones đang dạy môn khoa học máy tính. Mrs. Jones is teaching computer science. This will make a perfect gift. Nó sẽ là món quà hoàn hảo. This will make a perfect gift. Wait until you hear from me. Đợi đến khi tôi liên hệ với bạn. Wait until you hear from me. Turn left and it's on your right. Rẽ trái nó ở phía bên phải bạn. Turn left and it's on your right. I'm scared to death. Tôi sợ gần chết. I'm scared to death. The train arrived on time. Tàu đến đúng giờ. The train arrived on time. Don't worry. Đừng lo. Don't worry. Be serious. Nghiêm túc đi. Be serious. I'm pretty happy. Tôi khá hạnh phúc. I'm pretty happy. Would you like to join us? Bạn có muốn cùng tham gia với chúng tôi không? Would you like to join us? How was your day? Ngày hôm nay của bạn thế nào? How was your day? I'm not sure. Tôi không chắc. I'm not sure. I'm afraid I must go now. E rằng tôi phải đi ngay bây giờ. I'm afraid I must go now.
How do I do it? Tôi nên làm thế nào? How do I do it? Thanks for coming. Cảm ơn vì đã tới. Thanks for coming. I can help you with that. Tôi có thể giúp bạn. I can help you with that. Cats can see in the dark. Mèo có thể nhìn thấy trong bóng tối. Cats can see in the dark. I'm all ears. Tôi đang đợi nghe bạn nói đây. I'm all ears. What's wrong? Có gì không ổn à? What's wrong? I didn't mean any harm. Tôi không có ý gì xấu cả. I didn't mean any harm. I'm very disappointed. Tôi rất thất vọng. I'm very disappointed. What's it been since we last met? Mọi việc của bạn thế nào kể từ lần cuối chúng ta gặp nhau? What's it been since we last met? I am in debt to your kindness. Tôi rất biết ơn lòng tốt của bạn. I am in debt to your kindness. The plan was adopted at the meeting. Kế hoạch được thông qua trong cuộc họp. The plan was adopted at the meeting. Could I have a screwdriver? Cho tôi một cái tuốc nơ vít được không? Could I have a screwdriver? Will you turn on the TV? Bạn sẽ bật TV lên phải không? Will you turn on the TV? Don't tease me. Đừng trêu tôi. Don't tease me. School begins on April the 10th. Trường học bắt đầu vào ngày mùng 10 tháng 4. School begins on April the 10th. Was it good? Nó có tốt không? Was it good? Oh, I'll probably just stay home. Ôi, tôi chắc chỉ ở nhà thôi. Oh, I'll probably just stay home. They say that old house is haunted. Họ nói ngôi nhà cũ đó bị ma ám. They say that old house is haunted. I spent last Sunday reading novels. Tôi dành chủ nhật tuần trước để đọc tiểu thuyết. I spent last Sunday reading novels. Any suggestions? Có đề xuất nào không? Any suggestions? You inspire me. Bạn truyền cảm hứng cho tôi. You inspire me. He's nervous. Anh ấy đang lo lắng. He's nervous. Maybe next time. Có lẽ để lần tới. Maybe next time. Where in Australia did you grow up? Bạn lớn lên ở đâu ở Úc? Where in Australia did you grow up? You know what? Nghe này. You know what? You look cheerful. Bạn trông phấn khởi. You look cheerful. You're right. Bạn có lý. You're right. At length my wish was realized. Cuối cùng thì điều ước của tôi cũng thành hiện thực. At length my wish was realized. Thank you for your present. Cảm ơn bạn vì món quà. Thank you for your present. Let me think. Để tôi nghĩ xem. Let me think. I have another question. Tôi có một câu hỏi nữa. I have another question. Please pull out the plug. Vui lòng rút phích cắm ra. Please pull out the plug.
Who thinks so? Ai nghĩ vậy? Who thinks so? Please feel free to make a suggestion. Xin vui lòng đưa ra đề xuất. Please feel free to make a suggestion. It feels good. Cảm giác dễ chịu. It feels good. What's the rush? Có gì gấp? What's the rush? Why do you think that way? Tại sao bạn lại nghĩ như vậy? Why do you think that way? Is Mary there? Mary có ở đó không? Is Mary there? They're twins. Họ là anh em sinh đôi. They're twins. That's very convenient. Tiện lợi quá. That's very convenient. What magazines do you subscribe to? Bạn đặt mua tạp chí nào? What magazines do you subscribe to? She looks tired. Cô ấy trông mệt mỏi. She looks tired. Excuse me, but where is the library? Cho tôi hỏi thư viện ở đâu thế? Excuse me, but where is the library? Sorry, I just couldn't help complaining. Xin lỗi, tôi không thể không phàn nàn. Sorry, I just couldn't help complaining. What do you mean? Ý bạn là gì? What do you mean? It smells. Nặng mùi quá. It smells. Their cattle are all fat. Gia súc của họ đều béo tốt. Their cattle are all fat. I was frightened by the sight. Tôi đã sợ hãi khi thấy cảnh đó. I was frightened by the sight. I was surprised. Tôi đã rất ngạc nhiên. I was surprised. What's the matter? Có chuyện gì thế? What's the matter? I'm positive. Tôi chắc chắn. I'm positive. What's it called? Nó được gọi là gì? What's it called? Do you know where she is? Bạn có biết cô ấy đang ở đâu không? Do you know where she is? That's not fair. Thật bất công. That's not fair. I don't like either of them. Tôi không thích cả hai. I don't like either of them. I often have postnasal drip. Tôi thường bị chứng chảy dịch mũi sau. I often have postnasal drip. You look nice in that dress. Bạn trông thật đẹp trong chiếc váy đó. You look nice in that dress. What are you reading? Bạn đang đọc gì thế? What are you reading? I'm so embarrassed. Tôi xấu hổ quá. I'm so embarrassed. I think Mike is in the right. Tôi nghĩ Mai đúng. I think Mike is in the right. Look on the bright side. Hãy nhìn vào mặt tích cực. Look on the bright side. He's quiet. Anh ấy ít nói. He's quiet. I'm sorry, I can't make it. Tôi xin lỗi, tôi không thể đến được. I'm sorry, I can't make it. Like what? Ví dụ, Like what? That was amazing. tuyệt vời. That was amazing. Could you turn the heating up? Bạn có thể tăng nhiệt độ lên được không? Could you turn the heating up?
Why don't you take a look? Sao bạn không xem thử xem? Why don't you take a look? Shall I get you something to drink? Tôi lấy gì cho bạn uống nhé? Shall I get you something to drink? I still like this one better. Tôi vẫn thích cái này hơn. I still like this one better. Yes, I am. Đúng vậy. Yes, I am. What is that? Đấy là gì? What is that? Shall we get a bite in there? Chúng ta ăn gì ở đó nhé? Shall we get a bite in there? I'm touched. Tôi cảm động quá. I'm touched. It's 6 o'clock. Bây giờ là 6 giờ. It's 6 o'clock. I don't want any of this. Tôi hoàn toàn không muốn cái này. I don't want any of this. She sounds pretty. Cô ấy có vẻ đẹp. She sounds pretty. That sounds expensive. Có vẻ đắt. That sounds expensive. It's too plain. Nó chẳng có vị gì. It's too plain. Go on. Nói tiếp đi. Go on. The foreign executives visited the manufacturing plant. Các giám đốc điều hành nước ngoài đã tới thăm dây chuyền sản xuất. The foreign executives visited the manufacturing plant. Have you studied? Bạn đã học hả? Have you studied? Do you know where it is? Bạn có biết nó ở đâu không? Do you know where it is? Aren't you forgetting something? Không phải bạn quên gì đó à? Aren't you forgetting something? It's that way. Là cách đó. It's that way. I like Chinese food in general. Nói chung là tôi thích đồ ăn Trung Quốc. I like Chinese food in general. I'm all done with my work. Tôi làm xong việc rồi. I'm all done with my work. Don't panic. Đừng cuống lên. Don't panic. Hang in there. Cố lên nhé. Hang in there. What's up? Có chuyện gì thế? What's up? There is nothing wrong with it. Không có gì sai cả. There is nothing wrong with it. What's next? Tiếp theo là gì? What's next? Beyond this, I know nothing. Tôi không biết gì hơn nữa. Beyond this, I know nothing. I have a stomach ache. Tôi bị đau bụng. I have a stomach ache. Happy holidays. Kỳ nghỉ vui vẻ. Happy holidays. Could I have 3 chocolate donuts? Vui lòng cho tôi 3 bánh rán sô-cô-la được không? Could I have 3 chocolate donuts? I'll take you anywhere you want. Tôi sẽ đưa bạn đến bất kỳ nơi nào bạn muốn. I'll take you anywhere you want. Don't be silly. Đừng có ngớ ngẩn. Don't be silly. This would be better than that. Như thế này tốt hơn. This would be better than that. You did so much for me. Bạn giúp tôi nhiều quá. You did so much for me. What can I do for you? Tôi có thể giúp gì bạn? What can I do for you? Everything feels right.
Mọi thứ đều có vẻ ổn. Everything feels right. Hold on. Chờ chút, khoan đã. Hold on. I remember. Tôi nhớ chứ. I remember. I was in the wrong. Tôi sai rồi. I was in the wrong. I'm all for your proposal. Tôi hoàn toàn ủng hộ đề xuất của bạn. I'm all for your proposal. This is between you and me. Cái này chỉ tôi và bạn biết thôi nhé. This is between you and me. What about you? Bạn thì sao? What about you? Don't hesitate. Đừng chần chừ. Don't hesitate. I wish I had one like this. Ước gì tôi có một cái giống thế này. I wish I had one like this. Be my guest. Cứ tự nhiên nhé. Be my guest. Don't do anything stupid. Đừng làm gì ngu ngốc. Don't do anything stupid. It is difficult for me to explain it. Thật khó cho tôi để có thể giải thích. It is difficult for me to explain it. Everyone gets along. Mọi người hòa thuận với nhau. Everyone gets along. That's not your hat, is it? Đó không phải là mũ của bạn phải không? That's not your hat, is it? I need something smaller than this. Tôi cần cái nhỏ hơn cái này. I need something smaller than this. Which is better? Cái nào tốt hơn? Which is better? I can't believe it. Tôi không thể tin nổi. I can't believe it. Nobody was paying attention to her. Không có ai để ý tới cô ấy. Nobody was paying attention to her. What am I supposed to do? Tôi phải làm gì? What am I supposed to do? I'll be right back. Tôi sẽ quay lại ngay. I'll be right back. I'm hungry. Tôi đói. I'm hungry. Climbing the Matterhorn is difficult. Leo núi Matterhorn khó lắm. Climbing the Matterhorn is difficult. This is my favorite. Đây là cái tôi yêu thích. This is my favorite. I'm so scared. Tôi sợ quá. I'm so scared. I was wondering the same thing. Tôi cũng tự hỏi như thế. I was wondering the same thing. Aren't you contradicting yourself? Bạn không phải đang tự mâu thuẫn với chính mình à? Aren't you contradicting yourself? Are you healthy? Bạn khỏe chứ? Are you healthy? Nice meeting you. Rất vui được gặp bạn. Nice meeting you. Don't let this chance slip by. Đừng để tuột mất cơ hội. Don't let this chance slip by. I will accept full responsibility for this. Tôi sẽ nhận hoàn toàn trách nhiệm về việc này. I will accept full responsibility for this. I'm looking forward to it. Tôi mong đợi nó. I'm looking forward to it. Burn this rubbish on the fire. Đốt rác này trên đống lửa. Burn this rubbish on the fire. You miss your home, don't you? Bạn nhớ nhà phải không? You miss your home, don't you?
Let's take the bus that leaves at 5. Hãy cùng bắt chuyến xe khởi hành lúc 5 giờ. Let's take the bus that leaves at 5. I'm having a great time. Tôi đã rất vui. I'm having a great time. I saw land in the distance. Tôi đã nhìn thấy đất liền ở đằng xa. I saw land in the distance. I don't expect anything from you. Tôi không mong đợi bất kỳ điều gì từ bạn. I don't expect anything from you. The university was alive with a festival. Trường đại học đầy không khí hội chợ. The university was alive with a festival. Let's wrap it up. Hãy kết thúc mọi việc thôi. Let's wrap it up. Where can I mail this letter? Tôi có thể gửi bức thư này ở đâu? Where can I mail this letter? Leave it alone. Để yên đấy. Leave it alone. Would you call us a taxi? Bạn có thể gọi taxi giúp chúng tôi không? Would you call us a taxi? Would you like some cake? Bạn muốn ăn một chút bánh không? Would you like some cake? Something smells really good. Có gì thơm quá. Something smells really good. There's no rush. Không vội gì đâu. There's no rush. You name it. Vân vân. You name it. Who is the author of this story? Ai là tác giả của câu chuyện này? Who is the author of this story? The sky is becoming cloudy. Trời trở nên âm u. The sky is becoming cloudy. Do you care for a drink? Bạn có muốn uống gì không? Do you care for a drink? I'm so sad. Tôi buồn quá. I'm so sad. I'm sure you'll like it. Tôi chắc chắn là bạn sẽ thích nó. I'm sure you'll like it. What made her do so? Điều gì khiến cô ấy làm như vậy? What made her do so? That was a bolt from the blue. Chuyện hoàn toàn bất ngờ. That was a bolt from the blue. That was fantastic. Mọi chuyện đã rất tuyệt vời. That was fantastic. What place did you see? Bạn đến thăm nơi nào? What place did you see? I'm going on a date. Tôi có cuộc hẹn hò. I'm going on a date. It's time to go now. Đến giờ phải đi rồi. It's time to go now. Is there anything wrong? Có gì không ổn à? Is there anything wrong? Look, everyone. Mọi người nhìn kìa. Look, everyone. May I sit here? Tôi có thể ngồi đây không? May I sit here? First things first. Việc gì cần trước thì làm trước. First things first. I can't remember. Tôi không nhớ ra. I can't remember. I feel sick. Tôi thấy không khỏe. I feel sick. Let me see. Để tôi xem sao. Let me see. I don't know what to do. Tôi không biết nên làm gì. I don't know what to do. Please give my best to everyone. Giúp tôi gửi lời chúc tốt đẹp nhất tới tất cả mọi người.
Please give my best to everyone. Should I take off my shoes? Tôi có nên cởi giày không? Should I take off my shoes? I can't say. Tôi không biết. I can't say. You can count on me anytime. Bạn luôn có thể tin ở tôi. You can count on me anytime. The day's a wasting. Chúng ta không còn nhiều thời gian. The day's a wasting. Is there anything wrong with that? Có gì không ổn à? Is there anything wrong with that? Is there anything wrong with that television? Có gì không ổn với cái tivi đó hả? Is there anything wrong with that television? You have to leave home at 7. Bạn phải rời nhà lúc 7 giờ. You have to leave home at 7. I was just looking around. Tôi chỉ xem thôi. I was just looking around. Can I have a magazine? Tôi có thể có một quyển tạp chí không? Can I have a magazine? Just relax and have some fun. Cứ thư giãn và vui vẻ nhé. Just relax and have some fun. Do you drink? Bạn có uống bia rượu không? Do you drink? Go straight. Đi thẳng. Go straight. My memory isn't as good as before. Trí nhớ của tôi không còn tốt như trước nữa. My memory isn't as good as before. I'm against it. Tôi không ủng hộ nó. I'm against it. Don't be overconfident. Đừng có tự tin quá mức. Don't be overconfident. Call me Chris. Gọi tôi là Chris. Call me Chris. That really helped. Thực sự rất hữu ích. That really helped. How's school? Trường học thế nào? How's school? 3 tickets, please. Vui lòng cho tôi 3 vé. 3 tickets, please. This is the plan I have. Đây là kế hoạch của tôi. This is the plan I have. I'd love to go. Tôi muốn đi. I'd love to go. What's your take? Ý kiến của bạn là gì? What's your take? What are you doing here? Bạn đang làm gì ở đây? What are you doing here? There must be some kind of mistake. Chắc hẳn là có lỗi gì đó. There must be some kind of mistake. The street runs along the river. Con đường chạy dọc theo dòng sông. The street runs along the river. A computer is an absolute necessity now. Máy tính là thứ thực sự cần thiết lúc này. A computer is an absolute necessity now. I'm moved. Tôi cảm động quá. I'm moved. That makes no sense at all. Vô lý quá. That makes no sense at all. I don't know what that is. Tôi không biết đó là cái gì. I don't know what that is. Any thoughts? Có ý kiến gì không? Any thoughts? Can you pass me the sugar? Bạn có thể đưa đường cho tôi không? Can you pass me the sugar? I quit acting.
Tôi bỏ nghề diễn rồi. I quit acting. Whose is it? Cái này của ai vậy? Whose is it? Okay, I will call back later. Vâng, tôi sẽ gọi lại sau. Okay, I will call back later. No cutting in. Đừng ngắt lời. No cutting in. How do you let off steam? Bạn làm thế nào để xả giận? How do you let off steam? The musician beat his drums loudly. Nhạc công đánh trống ầm ĩ. The musician beat his drums loudly. I will come earlier next time. Tôi sẽ đến sớm hơn lần sau. I will come earlier next time. How do you like living here? Bạn có thích cuộc sống ở đây không? How do you like living here? Please put on your slippers. Vui lòng đi dép vào. Please put on your slippers. The strike affected the nation's economy. Cuộc đình công ảnh hưởng tới nền kinh tế quốc gia. The strike affected the nation's economy. I didn't mean to do that. Tôi không cố ý làm vậy. I didn't mean to do that. Would you turn left at the next intersection? Bạn có thể rẽ trái ở ngã ba tới được không? Would you turn left at the next intersection? Don't overthink it. Đừng cả nghĩ. Don't overthink it. Does that hurt? Có đau không? Does that hurt? This is very nice to look at. Nhìn thích đấy. This is very nice to look at. I was dozing off. Tôi đang ngủ gà ngủ gật rồi. I was dozing off. I'm just kidding. Tôi đùa thôi. I'm just kidding. Have it your way. Bạn muốn làm sao thì làm. Have it your way. John is just the kind of person I imagined. John đúng như mẫu người mà tôi tưởng tượng. John is just the kind of person I imagined. We're almost there. Chúng tôi sắp đến nơi rồi. We're almost there. I got too drunk last night. Tối qua tôi say quá. I got too drunk last night. That's utterly impossible. Điều đó hoàn toàn không thể. That's utterly impossible. He is away from home. Anh ấy đang không ở nhà. He is away from home. Get to the point. Nói vào vấn đề đi. Get to the point. The medicine gave instant relief. Thuốc giảm đau tức thì. The medicine gave instant relief. May I join you? Tôi có thể tham gia với bạn không? May I join you? I'm sorry to hear it. Tôi rất tiếc về điều đó. I'm sorry to hear it. Next to mine. Ngay cạnh cái của tôi. Next to mine. It bugged me. Nó làm tôi bực mình. It bugged me. Could I have a window seat, please? Vui lòng cho tôi ghế cạnh cửa sổ. Could I have a window seat, please? Not exactly. Không hẳn. Not exactly. There's no need to be afraid. Không có gì phải sợ cả. There's no need to be afraid. You should go. Bạn nên đi đi. You should go.
Like what? Như thế nào? Like what? I probably should say no. Có lẽ tôi nên từ chối. I probably should say no. Why on earth are you here? Sao bạn lại ở đây được? Why on earth are you here? I'll get someone. Tôi sẽ tìm ai đó giúp được. I'll get someone. Count to 10. Đếm đến 10. Count to 10. Are you hurt? Bạn bị đau à? Are you hurt? Why don't you take a day off? Sao bạn không nghỉ ngơi một ngày đi? Why don't you take a day off? I have to disagree with you on that. Tôi không đồng ý với bạn về điều đó. I have to disagree with you on that. Take your time. Cứ từ từ. Take your time. Will you type this, please? Bạn có thể gõ cái này được không? Will you type this, please? I can't sleep in this heat. Tôi không thể ngủ nổi trong cái nóng này. I can't sleep in this heat. It's predicted to rain tomorrow. Dự báo ngày mai trời sẽ mưa. It's predicted to rain tomorrow. What are these? Cái gì đây? What are these? I got suntanned. Tôi dám nắng. I got suntanned. I was just doing my job. Tôi chỉ là làm việc của mình thôi. I was just doing my job. There's no sense in complaining now. Bây giờ phàn nàn thì chẳng có ý nghĩa gì. There's no sense in complaining now. What's the weather for Saturday? Thời tiết thế nào vào thứ Bảy? What's the weather for Saturday? Let me get ready. Để tôi chuẩn bị sẵn sàng. Let me get ready. I didn't mean to upset you. Tôi không có ý làm bạn buồn. I didn't mean to upset you. It's on me. Tôi mời, là lỗi của tôi. It's on me. Children can play without danger here. Trẻ em có thể chơi đùa mà không gặp nguy hiểm gì ở đây. Children can play without danger here. I share your opinion. Tôi đồng tình với bạn. I share your opinion. I'll be counting on you. Tôi trông cậy ở bạn. I'll be counting on you. After you. Mời bạn. After you. Let's start filming. Hãy bắt đầu quay. Let's start filming. Is this place within cell phone range? Chỗ này có nằm trong vùng phủ sóng điện thoại không? Is this place within cell phone range? Good afternoon, students. Chào buổi chiều, các học viên, học sinh, sinh viên. Good afternoon, students. I'm very pleased with the results. Tôi rất hài lòng với kết quả. I'm very pleased with the results. What a beautiful flower this is. Bông hoa này đẹp quá. What a beautiful flower this is. Do it any way you like. Làm theo bất kỳ cách nào bạn thích. Do it any way you like. Do you have any recommendations? Bạn có gợi ý nào không? Do you have any recommendations? This cotton shirt washes well.
Chiếc áo cốt tông này dễ giặt. This cotton shirt washes well. Does that answer your question? Điều đó trả lời câu hỏi của bạn chứ? Does that answer your question? It's my pleasure. Rất hân hạnh. It's my pleasure. Is that right? Có đúng không? Is that right? So what? Thì sao? Tôi không quan tâm. So what? May I wait here? Tôi có thể đợi ở đây được không? May I wait here? What would you like to drink? Bạn muốn uống gì vậy? What would you like to drink? It's great. Tuyệt. It's great. Take this train. Đi tàu này. Take this train. I can't help it. Tôi không thể làm khác được. I can't help it. Unfair tariffs are imposed on foreign products. Các mức thuế không công bằng áp đặt lên sản phẩm từ nước ngoài. Unfair tariffs are imposed on foreign products. Just stay put. Cứ ở yên đấy. Just stay put. This coat goes with almost anything. Cái áo khoác này có thể mặc vào hầu như tất cả mọi dịp. This coat goes with almost anything. I wish I could speak more English. Tôi ước gì tôi có thể nói tiếng Anh tốt hơn. I wish I could speak more English. You take it. Tôi sẽ lấy nó. You take it. Can we have 4 small plates? Chúng tôi có thể có 4 cái đĩa nhỏ không? Can we have 4 small plates? Do you know what I mean? Bạn có hiểu ý tôi không? Do you know what I mean? Did it go well? Chuyện ổn cả chứ? Did it go well? I'll help you. Tôi sẽ giúp bạn. I'll help you. Allow a student to be absent. Cho phép một sinh viên vắng mặt. Allow a student to be absent. It's on me tonight. Tối nay tôi mời. It's on me tonight. The news makes us uneasy. Tin tức này làm chúng tôi không khỏi băn khoăn. The news makes us uneasy. A bit north. Một chút về phía bắc. A bit north. That's easy for you to say. Nói thì dễ lắm. That's easy for you to say. Was it fun? Có vui không? Was it fun? There is a bus stop nearby. Có một trạm xe buýt gần đây. There is a bus stop nearby. It will get warmer soon. Sẽ ấm lên nhanh thôi. It will get warmer soon. Is this spicy? Cái này có cay không? Is this spicy? Of course. Tất nhiên rồi. Of course. He flip-flopped. Anh ấy lật lọng. He flip-flopped. When should we check out? Khi nào chúng ta nên trả phòng? When should we check out? I'll risk it. Tôi sẽ liều xem sao. I'll risk it. Take it back. Rút lại lời bạn nói đi. Take it back. Shall we dance? Chúng ta khiêu vũ nhé. Shall we dance?
It's mine. Nó là của tôi. It's mine. What time does the store close? Cửa hàng đóng cửa lúc mấy giờ? What time does the store close? I'm with you on that. Tôi đồng ý với bạn về điều đó. I'm with you on that. I'm not very good with my hands. Tôi không khéo léo lắm. I'm not very good with my hands. That was awesome. Tuyệt lắm. That was awesome. You are still green. Bạn vẫn còn xanh và non lắm. You are still green. What's so funny? Có gì buồn cười hả? What's so funny? We do business with the United States. Chúng ta sẽ giao dịch với Mỹ. We do business with the United States. If only the rain would stop. Tôi ước trời tạnh mưa. If only the rain would stop. I would like batteries for this device. Tôi muốn pin cho thiết bị này. I would like batteries for this device. This novel is difficult to understand. Cuốn tiểu thuyết này khó hiểu. This novel is difficult to understand. Can't you go on any longer? Bạn không cố thêm được nữa à? Can't you go on any longer? Are you sleepy? Bạn có buồn ngủ không? Are you sleepy? You're too late. Bạn đến quá muộn. You're too late. You lost me. Tôi không hiểu ý bạn. You lost me. Have a taste. How do you like it? Thử đi, bạn có thích không? Have a taste. How do you like it? That is no business of his. Việc đó không liên quan đến anh ta. That is no business of his. Will you have a cup of coffee? Bạn muốn uống một tách cà phê chứ? Will you have a cup of coffee? It sounds cool. Nghe tuyệt đấy. It sounds cool. Do you have less expensive ones? Bạn có cái nào rẻ hơn không? Do you have less expensive ones? Why don't we go in? Sao chúng ta không vào trong nhỉ? Why don't we go in? You bet. Chuẩn rồi, không có gì. You bet. I agree. Tôi đồng ý. I agree. It's okay. Không sao đâu. It's okay. Yes, you're right. Ừ, bạn đúng rồi. Yes, you're right. I learned about Greek culture. Tôi đã học về văn hóa Hy Lạp. I learned about Greek culture. Don't mention it. Không có gì đâu. Don't mention it. Things are looking up. Chuyện đang dần được cải thiện. Things are looking up. Don't give it a second thought. Đừng lo lắng về nó. Don't give it a second thought. How cute. Dễ thương quá. How cute. What you said surprised me. Tôi ngạc nhiên về những gì bạn nói. What you said surprised me. I'm full. Tôi no rồi. I'm full. Bargain with him. Thỏa thuận với anh ấy. Bargain with him. Let me in. Để tôi vào. Let me in.
It's my favorite. Đây là cái tôi thích. It's my favorite. That's impossible. Không thể nào. That's impossible. Did you read it all? Bạn có đọc nó tí nào không đấy? Did you read it all? You bought what? Bạn mua cái gì cơ? You bought what? The chairman rejected the proposal. Chủ tịch bác bỏ đề xuất. The chairman rejected the proposal. Is there a restroom near here? Gần đây có nhà vệ sinh nào không? Is there a restroom near here? Soon the cold rain came down. Chẳng mấy chốc trời bắt đầu mưa lạnh. Soon the cold rain came down. I don't blame you for feeling that way. Tôi không trách bạn vì đã cảm thấy như vậy. I don't blame you for feeling that way. We must provide for old age. Chúng ta phải chuẩn bị cho tuổi già. We must provide for old age. Quit interrupting me. Đừng ngắt lời tôi. Quit interrupting me. Drive safe. Lái xe cẩn thận. Drive safe. I'm leaving. Tôi đi đây. I'm leaving. You must rest. Bạn phải nghỉ ngơi đi. You must rest. Today's Monday, right? Hôm nay là thứ hai đúng không? Today's Monday, right? Where do you want to go? Bạn muốn đi đâu? Where do you want to go? That's okay, Steve. Không sao đâu, Steve. That's okay, Steve. No problem. Không vấn đề gì. No problem. Go ahead. Làm đi. Go ahead. This mushroom is good to eat. Nấm này ăn được. This mushroom is good to eat. What's in it? Bên trong là gì thế? What's in it? You look great. Bạn trông tuyệt quá. You look great. Correct the errors if there are any. Sửa các lỗi nếu có. Correct the errors if there are any. Sorry to keep you waiting. Xin lỗi đã để bạn phải đợi. Sorry to keep you waiting. It's a bright, sunny day. Hôm nay trời nắng chói chang. It's a bright, sunny day. Is that clear? Bạn hiểu rồi chứ? Is that clear? The idea was brought into shape. Ý tưởng đã thành hình. The idea was brought into shape. We are anxious for world peace. Chúng tôi thực sự muốn hòa bình thế giới. We are anxious for world peace. Prior to the meeting, they had dinner. Họ ăn tối trước buổi họp. Prior to the meeting, they had dinner. Praise stimulates students to work hard. Khen ngợi khuyến khích học sinh học hành chăm chỉ. Praise stimulates students to work hard. I'm really looking forward to my vacation. Tôi thật sự mong chờ đến kỳ nghỉ. I'm really looking forward to my vacation. Friday would suit me best. Thứ sáu là tiện nhất cho tôi. Friday would suit me best. It's a trick. Là trò lừa rồi. It's a trick. Not at all. Không có gì đâu.
Not at all. What are the points of interest here? Ở đây có gì hay? What are the points of interest here? The final was a close match. Trận chung kết là một trận đấu sát sao. The final was a close match. These pills act on the liver. Những viên thuốc này tác động lên gan. These pills act on the liver. I'm completely full. Tôi thực sự no rồi. I'm completely full. The city has many broad streets. Thành phố có nhiều đường phố rộng rãi. The city has many broad streets. Tell me how you got to know her. Nói cho tôi biết làm thế nào bạn quen cô ấy. Tell me how you got to know her. It must be worth a look. Nó phải đáng để xem. It must be worth a look. Are you free next Saturday? Bạn có rảnh chủ nhật tới không? Are you free next Saturday? It's a deal. Thỏa thuận nhé. It's a deal. Enjoy your visit. Đi chơi vui vẻ nhé. Enjoy your visit. The dress suits you very well. Chiếc váy rất hợp với bạn. The dress suits you very well. What time do you get off? Bạn xuống xe lúc mấy giờ? What time do you get off? Let's not talk about it anymore. Đừng nói về nó nữa. Let's not talk about it anymore. Everything is huge. Mọi thứ đều rất lớn. Everything is huge. I'm pretty impatient. Tôi khá là thiếu kiên nhẫn. I'm pretty impatient. How did all this come about? Làm sao mà chuyện thành ra thế này? How did all this come about? I like the way that you think. Tôi thích cách bạn nghĩ. I like the way that you think. I'm quite a stranger around here. Tôi không thông thuộc khu vực này. I'm quite a stranger around here. I've heard of it. Tôi có nghe về nó. I've heard of it. Paul lives near the sea. Paul sống gần biển. Paul lives near the sea. Excuse me, this is my seat. Xin lỗi, đây là chỗ của tôi. Excuse me, this is my seat. How interesting. Thú vị thật. How interesting. The muddy track descends to a valley. Con đường lầy lội dẫn xuống thung lũng. The muddy track descends to a valley. I remember it like it was yesterday. Tôi nhớ rõ như thể nó mới chỉ xảy ra hôm qua. I remember it like it was yesterday. The province is rich in mineral resources. Tỉnh giàu tài nguyên khoáng sản. The province is rich in mineral resources. Don't miss it. Đừng bỏ lỡ nó. Don't miss it. Could you empty the trash, please? Bạn có thể đổ rác trong thùng được không? Could you empty the trash, please? That sounds exciting. Nghe thú vị đấy. That sounds exciting. How wonderful. Thật tuyệt vời. How wonderful. What are the rates per day? Tỷ lệ theo ngày là gì? What are the rates per day? You'll be fine. Bạn sẽ ổn thôi. You'll be fine.
You must stick to your promise. Bạn phải làm theo lời hứa. You must stick to your promise. How long does it take? Mất khoảng bao lâu? How long does it take? He makes a bad impression. Anh ấy gây ấn tượng xấu. He makes a bad impression. I don't know how long it will take. Tôi không biết sẽ mất bao lâu. I don't know how long it will take. This is a picture of my sister. Đây là ảnh em, chị gái tôi. This is a picture of my sister. This shirt is the standard size. Chiếc áo sơ mi này là kích thước tiêu chuẩn. This shirt is the standard size. I never imagined meeting you here. Tôi chưa bao giờ tưởng tượng sẽ gặp bạn ở đây. I never imagined meeting you here. Keep at it. Tiếp tục đi. Keep at it. Something may have happened to him. Có thể anh ấy gặp chuyện gì đấy. Something may have happened to him. I'll ask. Tôi sẽ hỏi. I'll ask. What went wrong? Chuyện gì không ổn thế? What went wrong? How long is that ticket good for? Cái vé đó dùng được trong bao lâu? How long is that ticket good for? It's a must see. Cái đó nhất định phải xem. It's a must see. How many floors does this building have? Tòa nhà này có mấy tầng? How many floors does this building have? Let's get started on our job. Bắt đầu công việc thôi. Let's get started on our job. Keep me posted. Cập nhật tình hình cho tôi nhé. Keep me posted. Is this a local train? Nó có phải tàu địa phương không? Is this a local train? Please follow me. Vui lòng đi theo tôi. Please follow me. I'd like to have these pants cleaned. Tôi muốn làm sạch những chiếc quần này. I'd like to have these pants cleaned. That comes later. Cái đó đến sau. That comes later. Where is it located? Nó được đặt ở đâu? Where is it located? Was there a lot of traffic? Đường có đông không? Was there a lot of traffic? Can you cash this check for me? Bạn có thể rút séc này giúp tôi không? Can you cash this check for me? We'll see. Để chúng tôi xem xét. We'll see. Come here. Đến đây. Come here. You're peeking. Bạn đang nhìn trộm. You're peeking. It's really hot, isn't it? Trời nóng quá phải không? It's really hot, isn't it? Your guess is as good as mine. Tôi không biết gì nhiều hơn bạn. Your guess is as good as mine. I wish I were a little younger. Tôi ước gì mình trẻ hơn một chút. I wish I were a little younger. Can you manage? Bạn xử lý được chứ? Can you manage? I will wake you up. Tôi sẽ đánh thức bạn. I will wake you up. It will soon come out all right. Mọi việc sẽ sớm ổn thôi. It will soon come out all right.
I'll check. Tôi sẽ kiểm tra. I'll check. You can leave the room now. Bây giờ bạn có thể rời khỏi phòng rồi. You can leave the room now. The mountains look nicer from a distance. Ngọn núi trông đẹp hơn từ xa. The mountains look nicer from a distance. Is that okay? Thế có được không? Is that okay? Where were we? Chúng ta đã ở đâu? Where were we? I'd like to use a safe. Tôi muốn dùng két sắt. I'd like to use a safe. Oh, come on. Chà, thôi nào. Oh, come on. One of my bags is missing. Tôi bị mất một trong những cái túi. One of my bags is missing. Let's give it one last try. Hãy thử một lần cuối. Let's give it one last try. That's cool. Thật tuyệt. That's cool. Do you want to join us? Bạn muốn tham gia không? Do you want to join us? Be nice. Phải ngoan đấy. Be nice. What for? Để làm gì? What for? There was a sudden fall in temperature. Nhiệt độ giảm đột ngột. There was a sudden fall in temperature. See you around. Hẹn gặp lại bạn. See you around. This cheese has a sharp taste. Phô mai này có vị mạnh. This cheese has a sharp taste. He's above telling a lie. Anh ấy là người thật thà. He's above telling a lie. That's embarrassing. Thật đáng xấu hổ. That's embarrassing. Okay, here we go. Được rồi, chúng ta bắt đầu. Okay, here we go. You just made my day. Bạn làm tôi vui quá. You just made my day. I'm going to take a bath. Tôi sẽ đi tắm. I'm going to take a bath. I'll try to meet your wishes. Tôi sẽ cố gắng đáp ứng mong muốn của bạn. I'll try to meet your wishes. Make sure you keep warm. Nhớ đảm bảo là bạn ấm nhé. Make sure you keep warm. I'm sorry to make you wait. Xin lỗi đã để bạn đợi lâu. I'm sorry to make you wait. The snow is piling up. Tuyết chất dần thành đống rồi. The snow is piling up. You'll see. Rồi bạn xem. You'll see. The climate affected his health. Khí hậu ảnh hưởng đến sức khỏe anh ấy. The climate affected his health. Hi there. Chào bạn. Hi there. This metal is free of rust. Kim loại này không bị rỉ. This metal is free of rust. The party was organized by Steve. Steve tổ chức bữa tiệc. The party was organized by Steve. You're right on the button. Bạn nói quá chuẩn. You're right on the button. What time do you finish work? Bạn kết thúc công việc lúc mấy giờ? What time do you finish work? Is that possible? Có thể không? Is that possible? That was hard to believe. Điều đó thật khó tin. That was hard to believe.
You should be ready for the worst. Bạn nên chuẩn bị tinh thần cho điều tồi tệ nhất. You should be ready for the worst. We were just talking about you. Chúng tôi vừa mới nói về bạn xong. We were just talking about you. How did you like Australia? Bạn có thích nước Úc không? How did you like Australia? Ben has been looking for you. Ben tìm bạn đấy. Ben has been looking for you. Don't move. Đừng động đậy. Don't move. How do you use this? Bạn dùng cái này như thế nào? How do you use this? I'm all booked up this week. Tuần này tôi kín lịch rồi. I'm all booked up this week. The matter should be tried in public. Vấn đề nên được xét xử trước công chúng. The matter should be tried in public. Don't drink too much. Đừng uống nhiều quá. Don't drink too much. Ben was tricked into buying the land. Ben bị lừa mua mảnh đất. Ben was tricked into buying the land. She got a job as a typist. Cô ấy nhận được việc là nhân viên đánh máy. She got a job as a typist. Kathy prided herself on her beauty. Kathy rất tự hào về vẻ đẹp của mình. Kathy prided herself on her beauty. Did you enjoy yourself at the party? Bạn có thích bữa tiệc không? Did you enjoy yourself at the party? It's not mine. Nó không phải của tôi. It's not mine. How did you get to know him? Làm sao mà bạn quen anh ấy? How did you get to know him? Do you have rain gear with you? Bạn có mang theo áo mưa không? Do you have rain gear with you? I made breakfast. Tôi làm bữa sáng rồi. I made breakfast. What do you do in your free time? Bạn thường làm gì khi có thời gian rảnh? What do you do in your free time? Trust me. Tin tôi đi. Trust me. I'd like a double room. Tôi muốn một phòng đôi. I'd like a double room. Don't sweat the small stuff. Đừng lo lắng vì những thứ nhỏ nhặt. Don't sweat the small stuff. Jeff's pictures were different from other people's. Tranh của Jeff rất khác với những người khác. Jeff's pictures were different from other people's. The label is attached to the trunk. Nhãn được gắn vào thân cây. The label is attached to the trunk. I would rather divorce him. Tôi thà ly hôn với anh ta. I would rather divorce him. What a coincidence. Trùng hợp quá. What a coincidence. It's supposed to be rainy today. Dự báo hôm nay trời sẽ mưa. It's supposed to be rainy today. I'm sorry. Tôi xin lỗi. I'm sorry. She just spoke the truth. Cô ấy chỉ nói sự thật. She just spoke the truth. You poor thing. Khổ thân bạn. You poor thing. They've made headway. Họ đã có một số tiến triển rồi. They've made headway. What should I wear? Tôi nên mặc gì? What should I wear? What's the secret?
Bí mật là gì? What's the secret? That's cute. Đáng yêu đấy. That's cute. May I have the check, please? Vui lòng đưa tôi hóa đơn. May I have the check, please? I'll treasure it. Tôi sẽ trân trọng nó. I'll treasure it. I know exactly what you need. Tôi biết chính xác cái bạn cần. I know exactly what you need. Sorry, I didn't quite catch that. Xin lỗi, tôi không hiểu lắm. Sorry, I didn't quite catch that. Do you mean 8 in all? Ý bạn là 8 trong tất cả phải không? Do you mean 8 in all? I was born and brought up in Hong Kong. Tôi sinh ra và lớn lên ở Hồng Kông. I was born and brought up in Hong Kong. I'll really miss you. Tôi thực sự sẽ rất nhớ bạn. I'll really miss you. There'll be standing room only. Sẽ chỉ có chỗ đứng thôi. There'll be standing room only. Would you like to join me? Bạn muốn tham gia cùng tôi không? Would you like to join me? Just bring yourself. Cứ đến người không thôi, không cần mang gì theo. Just bring yourself. This brings back memories. Nó làm tôi nhớ lại chuyện cũ. This brings back memories. Let me relieve you of your suitcase. Để tôi cầm vali giúp bạn. Let me relieve you of your suitcase. How's your schedule for next month? Lịch trình tháng tới của bạn thế nào? How's your schedule for next month? Are you in line? Bạn có đang xếp hàng không? Are you in line? It's rotten. Nó bị thối rồi. It's rotten. Let me summarize. Để tôi tóm tắt lại. Let me summarize. The news caused alarm throughout the village. Tin tức rúng động cả làng. The news caused alarm throughout the village. Now it's mid-July. Giờ là giữa tháng 7. Now it's mid-July. Why don't you try it? Sao bạn không thử nhỉ? Why don't you try it? He is an unsung hero. Anh ấy là người anh hùng thầm lặng. He is an unsung hero. Fasten the rope to the tree. Buộc chặt sợi dây thừng vào cái cây. Fasten the rope to the tree. Finally, he carried out his plan. Cuối cùng anh ấy cũng hoàn thành kế hoạch của mình. Finally, he carried out his plan. The chicken laid an egg this morning. Con gà đã đẻ một quả trứng sáng nay. The chicken laid an egg this morning. Isn't this the book you're looking for? Đấy chẳng phải là quyển sách bạn đang tìm sao? Isn't this the book you're looking for? I don't want to leave. Tôi không muốn về. I don't want to leave. You must not jump to conclusions. Đừng kết luận vội vàng. You must not jump to conclusions. I'm not in the picture. Tôi không có trong ảnh. I'm not in the picture. Am I getting my point across? Bạn có hiểu ý tôi không? Am I getting my point across? I have a favor to ask you. Tôi có chuyện muốn nhờ bạn. I have a favor to ask you.
I need to get a hold of Tim. Tôi cần phải liên hệ với Tim. I need to get a hold of Tim. This medicine will relieve the pain. Thuốc này sẽ làm dịu cơn đau. This medicine will relieve the pain. I'll go get changed. Tôi sẽ đi thay đồ. I'll go get changed. This is the reason I came here. Đây là lý do vì sao tôi đến. This is the reason I came here. Can I help? Tôi có thể giúp chứ. Can I help? Tommy, can you hear me? Tommy, bạn có nghe được tôi không? Tommy, can you hear me? The couple posed for the photograph. Cặp đôi đang tạo dáng chụp ảnh. The couple posed for the photograph. I don't intend to be selfish. Tôi không có ý ích kỷ. I don't intend to be selfish. There are trains every 20 minutes. Cứ 20 phút lại có tàu. There are trains every 20 minutes. Could I have an aisle seat, please? Vui lòng cho tôi ghế ở lối đi. Could I have an aisle seat, please? I like mystery. Tôi thích sự bí ẩn. I like mystery. It can't be. Không thể thế được. It can't be. How beautiful. Đẹp quá đi. How beautiful. This meal is adequate for two. Bữa ăn này đủ cho 2 người. This meal is adequate for two. Where's your house? Nhà bạn ở đâu? Where's your house? I was frightened. Tôi sợ vô cùng. I was frightened. Accidents will happen. Tai nạn sẽ xảy ra. Accidents will happen. Good night, Mom. Chúc mẹ ngủ ngon. Good night, Mom. We discussed the plan yesterday. Ngày hôm qua chúng ta đã thảo luận kế hoạch. We discussed the plan yesterday. Tell me that's not true. Hãy nói với tôi là điều đó không phải thật. Tell me that's not true. Let's fix a time to meet. Hãy quyết định thời gian gặp nhau đi. Let's fix a time to meet. Wait a second. Đợi một chút. Wait a second. Very impressive. Rất ấn tượng. Very impressive. I hit my pinky on the corner of the table. Tôi đập ngón tay út vào góc bàn. I hit my pinky on the corner of the table. Everything is okay. Mọi việc đều ổn. Everything is okay. Not really. Không hẳn vậy. Not really. Something delicious. Có gì ngon đây? Something delicious. Where are you taking me today? Hôm nay bạn sẽ đưa tôi đi đâu thế? Where are you taking me today? I wish I were more well-spoken. Tôi ước mình nói năng lưu loát hơn. I wish I were more well-spoken. Thanks a million. Cảm ơn rất nhiều. Thanks a million. That was weird. Thế kỳ cục quá. That was weird. See you. Bảo trọng. See you. Could you give me a discount? Bạn có thể giảm giá cho tôi không? Could you give me a discount? The work was done with great haste.
Công việc được thực hiện một cách rất vội vàng. The work was done with great haste. What is it? Cái gì thế này? What is it? What's the most popular dish here? Món ăn nào được ưa chuộng nhất ở đây? What's the most popular dish here? Your jacket is on inside out. Áo khoác của bạn bị lộn trong ra ngoài rồi. Your jacket is on inside out. Are your parents in now? Bố mẹ bạn có ở nhà bây giờ không? Are your parents in now? This sofa takes too much room. Chiếc ghế sofa này chiếm nhiều diện tích quá. This sofa takes too much room. Allow me to introduce Steve to you. Xin giới thiệu với bạn, đây là Steve. Allow me to introduce Steve to you. Emily likes to play tennis too. Emily cũng thích chơi tennis. Emily likes to play tennis too. That's a shame. Thật đáng tiếc. That's a shame. Aren't you ready yet? Bạn vẫn chưa sẵn sàng à? Aren't you ready yet? She got the jump on me. Cô ấy làm tôi ngạc nhiên. She got the jump on me. I'm amazed. Tôi ngạc nhiên. I'm amazed. Count me in. Tôi sẽ tham gia. Count me in. There's no time like the present. Hãy làm luôn bây giờ đi. There's no time like the present. She advised me to go there. Cô ấy khuyên tôi nên đến đó. She advised me to go there. For what reason did you cry? Tại sao bạn khóc? For what reason did you cry? How was it? Bạn thấy thế nào? How was it? I'm here for you. Tôi ủng hộ bạn. Tôi sẵn sàng giúp bạn. I'm here for you. Oh, did you? Ồ, bạn đã làm thế á? Oh, did you? Why don't we do lunch today? Sao chúng ta không cùng ăn trưa hôm nay nhỉ? Why don't we do lunch today? When do you need this by? Khi nào thì bạn cần cái này? When do you need this by? The problem bears heavily on us. Vấn đề đè nặng lên chúng tôi. The problem bears heavily on us. Watch your step. Đi cẩn thận. Watch your step. We walked more quickly than usual. Chúng tôi đã đi nhanh hơn bình thường. We walked more quickly than usual. What is this fruit called in English? Bạn gọi quả này là gì trong tiếng Anh? What is this fruit called in English? I can't wait. Tôi háo hức không chịu nổi. I can't wait. Chris is taller than his mother. Chris cao hơn mẹ anh ấy. Chris is taller than his mother. I have a question. Tôi có một câu hỏi. I have a question. I've always wanted to try it. Tôi luôn muốn thử nó. I've always wanted to try it. Mind your own business. Lo chuyện của bạn đi. Mind your own business. Tomorrow's another day. Rồi mọi chuyện sẽ tốt lên thôi. Tomorrow's another day. Do you follow? Bạn hiểu chứ? Do you follow?
Sorry to bother you when you're busy. Xin lỗi đã làm phiền khi bạn đang bận. Sorry to bother you when you're busy. How long are you staying in Paris? Bạn sẽ ở Paris trong bao lâu? How long are you staying in Paris? I'm not listening to any excuses. Tôi không nghe lời bào chữa nào hết. I'm not listening to any excuses. Take it easy. Bình tĩnh. Take it easy. I'm expecting. Tôi đang có bầu. I'm expecting. Give me the spelling. Đánh vần như thế nào? Give me the spelling. Most people can't do that. Hầu hết mọi người không làm được điều đó. Most people can't do that. Same here. Tôi cũng thế. Same here. Enrique felt uneasy. Enrique cảm thấy bất an. Enrique felt uneasy. The sky stayed cloudy all day. Trời âm u cả ngày hôm nay. The sky stayed cloudy all day. Tom and Mary like each other. Tom và Mary thích nhau. Tom and Mary like each other. You heard me wrong. Bạn nghe tôi nhầm rồi. You heard me wrong. I don't like any of them. Tôi không thích cái nào trong số đó. I don't like any of them. Just in case. Đề phòng khi cần. Just in case. Say cheese. Cười nào. Say cheese. Always be strong. Hãy luôn mạnh mẽ. Always be strong. I mistook you for someone else. Tôi nhầm bạn với người khác. I mistook you for someone else. Tom can be relied on. Tom đáng tin tưởng. Tom can be relied on. This lion is very tame. Con sư tử này có vẻ rất thuần hóa rồi. This lion is very tame. Let me be sure I understand. Hãy để tôi xác nhận lại. Let me be sure I understand. What's happening? Chuyện gì đang xảy ra thế? What's happening? Can you gift wrap it for me? Bạn có thể gói làm quà giúp tôi không? Can you gift wrap it for me? I haven't seen you around lately. Gần đây tôi không hay gặp bạn. I haven't seen you around lately. I have a bad feeling about it. Tôi có linh cảm không lành về nó. I have a bad feeling about it. How often do the buses come? Xe buýt bao lâu lại đến một lần? How often do the buses come? Please come whenever you like. Cứ đến lúc nào bạn thích. Please come whenever you like. It's in English. Nó bằng tiếng Anh. It's in English. You're in luck. Bạn may mắn rồi. You're in luck. The car made an abrupt turn. Chiếc xe ô tô sẽ đột ngột. The car made an abrupt turn. Do you want to sit down? Bạn có muốn ngồi xuống không? Do you want to sit down? Have a drink. Uống gì đi? Have a drink. Think positive. Suy nghĩ tích cực. Think positive. What's done
cannot be undone. Bút sa gà chết. What's done cannot be undone. She's sleepy. Cô ấy buồn ngủ. She's sleepy. Tell me more. Nói cho tôi biết thêm đi. Tell me more. Okay by me. Ổn với tôi. Okay by me. It's a pain in the neck. Nó là cơn đau ở cổ. It's a pain in the neck. How did you come to know this? Làm sao mà bạn biết chuyện này thế? How did you come to know this? Owls are supposed to be very wise. Cú được cho là rất khôn. Owls are supposed to be very wise. I'll make you some tea. Tôi sẽ pha trà cho bạn. I'll make you some tea. Go ahead, I'll catch up later. Cứ đi tiếp đi, tôi sẽ đuổi theo sau. Go ahead, I'll catch up later. That's wonderful. Thật tuyệt vời. That's wonderful. Where the hell are you going? Bạn đang đi chỗ quái nào thế? Where the hell are you going? It's not on purpose. Không phải cố tình đâu. It's not on purpose. It's very thoughtful of you to say so. Bạn thật chu đáo khi nói vậy. It's very thoughtful of you to say so. The party went on for 3 hours. Bữa tiệc kéo dài trong 3 tiếng. The party went on for 3 hours. It's fallen short of my expectations. Nó không như tôi mong đợi. It's fallen short of my expectations. Tom farted in the classroom. Tom đánh giấm trong lớp học. Tom farted in the classroom. The old woman knitted her brows. Bà lão nhíu mày. The old woman knitted her brows. It's close. Gần thôi. It's close. She's nervous. Cô ấy đang lo lắng. She's nervous. I'm surprised. Tôi ngạc nhiên. I'm surprised. You can't speak English, can you? Bạn không nói được tiếng Anh phải không? You can't speak English, can you? How was your summer break? Kỳ nghỉ hè của bạn thế nào? How was your summer break? I'm glad to hear that. Tôi rất mừng khi nghe vậy. I'm glad to hear that. Don't be sorry. Đừng thấy có lỗi. Don't be sorry. Is someone there? Có ai ở đó không? Is someone there? Thanks for saying that. Cảm ơn bạn vì đã nói vậy. Thanks for saying that. See what I mean? Bạn hiểu ý tôi chứ? See what I mean? Soon, he learned how to speak English. Anh ấy nhanh chóng học được cách nói tiếng Anh. Soon, he learned how to speak English. This law does not apply in France. Luật này không áp dụng ở Pháp. This law does not apply in France. After all, she did not come. Cuối cùng cô ấy không đến. After all, she did not come. It's not smooth. Mọi việc không thuận lợi lắm. It's not smooth. I love it. Tôi rất thích nó. I love it.
The room is furnished with 2 beds. Phòng được trang bị 2 giường ngủ. The room is furnished with 2 beds. I am living from day to day. Tôi đang sống không có định hướng cho tương lai. I am living from day to day. Here it is. Nó đây. Here it is. You look fantastic. Bạn trông tuyệt lắm. You look fantastic. I'm not good with computers. Tôi không thạo máy tính. I'm not good with computers. Happy holidays, everyone. Chúc mọi người nghỉ lễ vui vẻ. Happy holidays, everyone. Don't be biased. Đừng thiên vị. Don't be biased. That's a must see. Cái đó nhất định phải xem. That's a must see. He reached his goal at last. Cuối cùng anh ấy cũng đạt được mục tiêu. He reached his goal at last. How did you sleep? Bạn ngủ thế nào? How did you sleep? I'm afraid not. Tôi e rằng không. I'm afraid not. Is it okay if I stay here? Tôi có thể ở lại đây được không? Is it okay if I stay here? Look at that big hammer. Nhìn cái búa lớn kia đi. Look at that big hammer. Which is correct? Cái nào đúng? Which is correct? Only you answered the question. Chỉ có bạn trả lời câu hỏi. Only you answered the question. You'll never learn. Bạn sẽ không bao giờ hiểu. You'll never learn. We actually saw the accident. Chúng tôi tận mắt nhìn thấy vụ tai nạn. We actually saw the accident. That explains it. Giờ tôi hiểu rồi. That explains it. Scientists regard the discovery as important. Các nhà khoa học đánh giá đó là phát hiện quan trọng. Scientists regard the discovery as important. Smoking is harmful to your health. Hút thuốc lá có hại cho sức khỏe. Smoking is harmful to your health. He passed away. Anh ấy đã qua đời. He passed away. I'll be with you in a minute. Tôi sẽ quay lại với bạn sau 1 phút. I'll be with you in a minute. Something bad happened. Có gì xấu xảy ra rồi. Something bad happened. We narrowly missed the accident. Chúng tôi tránh được tai nạn trong gang tấc. We narrowly missed the accident. I don't either. Tôi cũng không. I don't either. Could you help? Bạn có thể vui lòng giúp không? Could you help? I regret not having taken his advice. Tôi hối hận là đã không nghe theo lời khuyên của anh ấy. I regret not having taken his advice. There are pros and cons to anything. Cái gì cũng có ưu và nhược điểm. There are pros and cons to anything. I'm coming. Tôi đang đến đây. I'm coming. I've just finished my work. Tôi vừa hoàn thành công việc. I've just finished my work. It was a very cold winter. Mùa đông năm đó rất lạnh. It was a very cold winter. You know better than I do.
Bạn biết rõ hơn tôi. You know better than I do. Good luck on your match. Chúc bạn may mắn trong trận đấu. Good luck on your match. Have a seat. Ngồi xuống đi. Have a seat. Isn't this amazing? Điều này không phải rất tuyệt vời sao? Isn't this amazing? How much time do I have? Tôi có bao nhiêu thời gian? How much time do I have? I seem to be all right. Tôi có vẻ ổn. I seem to be all right. Have you been waited on? Bạn có phải đang đợi được bồi bàn phục vụ phải không? Have you been waited on? You have a point. Bạn có lý. You have a point. It has no absolute and universal significance. Nó không có ý nghĩa tuyệt đối và phổ quát. It has no absolute and universal significance. I guess we should leave now. Tôi đoán chúng ta nên đi ngay bây giờ. I guess we should leave now. I'll give you a call later. Tôi sẽ gọi cho bạn sau. I'll give you a call later. You're always hearing, but not listening. Bạn lúc nào cũng chỉ nghe nhưng không để vào đầu. You're always hearing, but not listening. Want to come? Muốn đến đây không? Want to come? I don't know if I can make it. Tôi không biết liệu mình có làm nổi không. I don't know if I can make it. Please stop here. Vui lòng dừng ở đây. Please stop here. You may go if you choose. Bạn có thể đi nếu bạn muốn. You may go if you choose. You are acting beyond your position. Bạn đang lộng quyền đấy. You are acting beyond your position. Pull yourself together. Bình tĩnh lại đi. Pull yourself together. We take air and water for granted. Chúng ta không coi trọng giá trị của không khí và nước một cách đúng mức. We take air and water for granted. This restaurant provides good meals. Đồ ăn ở nhà hàng này ngon. This restaurant provides good meals. Is there anywhere else you recommend? Bạn có giới thiệu nơi nào nữa không? Is there anywhere else you recommend? May I ask who's calling, please? Tôi có thể biết ai đang gọi không? May I ask who's calling, please? You have to pay the price. Bạn phải trả giá. You have to pay the price. Show me how to do it. Chỉ tôi cách làm. Show me how to do it. That's great. Tuyệt đấy. That's great. I saw the moon above the roof. Tôi nhìn thấy mặt trăng trên mái nhà. I saw the moon above the roof. It won't last. Sẽ không được lâu đâu. It won't last. I'm overjoyed. Tôi vui mừng khôn xiết. I'm overjoyed. I hit my head on the door. Tôi đập đầu vào cửa. I hit my head on the door. What's popular these days? Gần đây cái gì đang là mốt? What's popular these days? Everyone makes mistakes. Ai cũng mắc sai lầm. Everyone makes mistakes.
My schedule is tight next week. Lịch trình tuần tới của tôi kín đặc. My schedule is tight next week. What do you recommend? Bạn đề xuất món gì? What do you recommend? Oh, I can hear you clearly. Ồ, tôi có thể nghe rõ bạn. Oh, I can hear you clearly. Why not? Đồng ý, tại sao không chứ? Why not? You're mistaken. Bạn nhầm rồi. You're mistaken. I have something to tell you. Tôi có chuyện muốn nói với bạn. I have something to tell you. Let's celebrate. Hãy ăn mừng thôi. Let's celebrate. Sleep well. Ngủ ngon. Sleep well. Enjoy the rest of your holiday. Tận hưởng những ngày nghỉ còn lại nhé. Enjoy the rest of your holiday. What's your budget? Ngân sách của bạn là bao nhiêu? What's your budget? Which one do you like better? Bạn thích cái nào hơn? Which one do you like better? Whenever you want is okay. Bất cứ cái nào bạn muốn. Whenever you want is okay. It's unbelievable. Không tin nổi. It's unbelievable. That's too bad. Tệ quá đi. That's too bad. We're done for. Chúng ta chắc chắn thất bại rồi. We're done for. I'm stuck on what to do. Tôi không biết phải làm sao. I'm stuck on what to do. Here you are. Của bạn đây. Bạn đây rồi. Here you are. That's another story. Đó là chuyện khác. That's another story. Sounds great. Quá tuyệt. Sounds great. Isn't that fantastic? Thật tuyệt vời phải không? Isn't that fantastic? When is it? Khi nào thế? When is it? Can you tell? Bạn để ý thấy không? Can you tell? It hurts. Đau quá. It hurts. I can't keep up with you. Tôi không thể theo kịp bạn. I can't keep up with you. The doctor is gentle with his patients. Bác sĩ nhẹ nhàng với các bệnh nhân. The doctor is gentle with his patients. The shop sells expensive accessories for women. Cửa hàng bán phụ kiện đắt tiền dành cho phụ nữ. The shop sells expensive accessories for women. Oh, it's cute. Ôi, dễ thương thế. Oh, it's cute. This clock seems to be malfunctioning. Cái đồng hồ này có vẻ hỏng rồi. This clock seems to be malfunctioning. That's okay. Không sao đâu. That's okay. What are they made of? Chúng được làm từ cái gì? What are they made of? Is someone coming to get you? Có ai đến đón bạn không? Is someone coming to get you? She looks good in anything. Cô ấy mặc gì cũng đẹp. She looks good in anything. Is this your first time in San Francisco? Đây là lần đầu tiên bạn đến San Francisco hả? Is this your first time in San Francisco? How long has it taken us? Mất bao lâu? How long has it taken us?
Well, what sports do you like? Bạn thích môn thể thao nào? Well, what sports do you like? Hello, is this Mike? Xin chào, có phải Mike đấy không? Hello, is this Mike? I can't get the lid off. Tôi không mở được nắp. I can't get the lid off. Don't shift the blame on me. Đừng đổ lỗi sang cho tôi. Don't shift the blame on me. Where are we? Chúng ta đang ở đâu đây? Where are we? Can I borrow that for a second? Tôi có thể mượn cái đó một lúc không? Can I borrow that for a second? My birthday is coming soon. Sắp tới sinh nhật tôi rồi. My birthday is coming soon. That's romantic. Thật lãng mạn. That's romantic. Jack drove too fast, which was reckless. Jack đã lái quá nhanh, như thế là thiếu thận trọng. Jack drove too fast, which was reckless. Everything's good. Mọi thứ đều ổn. Everything's good. What about Alice? Alice thì sao? What about Alice? I am happy. Tôi vui. I am happy. See you soon. Hẹn gặp lại sớm. See you soon. It's broken here. Nó bị hỏng ở đây. It's broken here. We crossed several rivers on the way. Chúng tôi băng qua một vài con sông trên đường đi. We crossed several rivers on the way. I'm terrible at swimming. Tôi bơi kém lắm. I'm terrible at swimming. How is school? Trường học thế nào? How is school? I'm getting confused. Tôi bị loạn lên rồi. I'm getting confused. This should work. Cách này chắc sẽ hiệu quả. This should work. Please let me speak first. Vui lòng để tôi nói trước. Please let me speak first. I am on the basketball team. Tôi ở trong đội bóng rổ. I am on the basketball team. I could never compete with him. Tôi không bao giờ có thể cạnh tranh với anh ta. I could never compete with him. That's the attitude. Thái độ phải thế chứ. That's the attitude. Do you have this in a different color? Bạn có màu nào khác của cái này không? Do you have this in a different color? I have diarrhea. Tôi bị đi ngoài. I have diarrhea. Bill didn't turn up at the party. Bill không đến buổi tiệc. Bill didn't turn up at the party. I definitely disagree. Tôi tuyệt đối không đồng ý. I definitely disagree. How long will it take to the station? Mất bao lâu để đi đến nhà ga? How long will it take to the station? Here's the plan. Đây là kế hoạch. Here's the plan. Move it more to the left. Dịch nó sang bên trái một chút nữa. Move it more to the left. Can you make it half size? Bạn có thể làm một nửa thôi không? Can you make it half size? They serve wonderful Chinese at that restaurant.
Món Trung Quốc ở cửa hàng đó cực kỳ ngon. They serve wonderful Chinese at that restaurant. That's a cute kitten, isn't it? Chú mèo đó dễ thương quá phải không? That's a cute kitten, isn't it? Let's talk later. Nói chuyện sau nhé. Let's talk later. Calm down. Bình tĩnh nào. Calm down. Did he really? Anh ấy thực sự làm thế á? Did he really? Let's play soccer. Hãy cùng đá bóng. Let's play soccer. We're open 24/7. Chúng tôi mở cửa 24/7. We're open 24/7. Do you mind if I join you? Bạn có phiền không nếu tôi tham gia? Do you mind if I join you? Save your appetite for the big dinner. Để dành bụng cho bữa tối thịnh soạn nhé. Save your appetite for the big dinner. What have you come here for? Bạn đến đây làm gì? What have you come here for? I don't have any money right now. Tôi không có tí tiền nào lúc này. I don't have any money right now. The angle would be too narrow. Góc sẽ quá hẹp. The angle would be too narrow. We came in sight of the hill. Chúng tôi đã nhìn thấy ngọn đồi. We came in sight of the hill. I took his side in the argument. Tôi đứng về phía anh ấy trong cuộc tranh luận. I took his side in the argument. The engine would not start. Động cơ không khởi động. The engine would not start. We cannot go into the studio. Chúng tôi không thể vào phòng thu. We cannot go into the studio. Could you turn down the heat? Bạn có thể giảm nhiệt độ xuống được không? Could you turn down the heat? Don't push me very hard. It's dangerous. Đừng đẩy tôi quá, nguy hiểm. Don't push me very hard. It's dangerous. Are you okay? Bạn ổn chứ? Are you okay? What's that like? Nó thế nào? What's that like? I arrived there too early. Tôi đã đến quá sớm. I arrived there too early. You can take as many as you want. Bạn có thể lấy bao nhiêu tùy thích. You can take as many as you want. The policeman was off duty. Cảnh sát đang ngoài giờ làm việc. The policeman was off duty. Thank you very much for everything. Cảm ơn rất nhiều vì tất cả. Thank you very much for everything. It was crazy. Điên thật. It was crazy. Tim settled down after he got married. Tim ổn định cuộc sống sau khi kết hôn. Tim settled down after he got married. Keep me informed. Cập nhật tình hình cho tôi nhé. Keep me informed. What is it good for? Nó để làm gì? What is it good for? What a relief. Thật là nhẹ nhõm. What a relief. What's the problem? Có vấn đề gì thế? What's the problem? Let's face it. Hãy đối diện với nó. Let's face it. I'm into yoga. Tôi thích yoga. I'm into yoga.
Do I know you from somewhere? Tôi đã gặp bạn ở đâu đó rồi phải không? Do I know you from somewhere? How do you get to school? Bạn đi đến trường bằng cách nào? How do you get to school? Whatever book you read it carefully. Bất kể bạn đang đọc quyển sách nào, hãy đọc cẩn thận. Whatever book you read it carefully. No sailboat is faster than this one. Không có chiếc thuyền buồm nào nhanh hơn chiếc này. No sailboat is faster than this one. Stick with it. Cứ làm như thế đi, làm theo kế hoạch đi. Stick with it. Strawberries are in season now. Bây giờ đang mùa dâu tây. Strawberries are in season now. Lisa came to see me last autumn. Lisa đến thăm tôi mùa thu năm ngoái. Lisa came to see me last autumn. He's almost as tall as me. Anh ấy cao gần bằng tôi. He's almost as tall as me. Is that so? Là vậy à? Is that so? I'm trying. Tôi đang cố đây. I'm trying. I know that without being told. Không cần bảo, tôi vẫn biết. I know that without being told. Is anybody there? Có ai ở đây không? Is anybody there? Where were you? Bạn đã ở đâu? Where were you? Can we take a break? Chúng ta có thể nghỉ giải lao một lúc không? Can we take a break? Go along this street about 5 minutes. Đi dọc đường này khoảng 5 phút. Go along this street about 5 minutes. Let's keep this between you and me. Chuyện này chỉ tôi và bạn biết thôi nhé. Let's keep this between you and me. No idea. Tôi không biết. No idea. It's coming along. Mọi việc đang tiến triển. It's coming along. I disagree. Tôi không đồng ý. I disagree. It should be all right. Chắc sẽ ổn thôi. It should be all right. It's a nice change of pace. Tôi thích sự thay đổi này. It's a nice change of pace. I think jogging is good exercise. Tôi nghĩ chạy bộ là bài tập thể dục tốt. I think jogging is good exercise. What do you think of reggae? Bạn nghĩ gì về nhạc reggae? What do you think of reggae? The chance was fully taken advantage of. Cơ hội được tận dụng triệt để. The chance was fully taken advantage of. Do you need some help? Bạn có cần giúp gì không? Do you need some help? Is there a tennis court around here? Ở quanh đây có sân tennis nào không? Is there a tennis court around here? Money is tight. Không đủ tiền. Money is tight. It's defective. Nó bị lỗi. It's defective. We should stick to our plan. Chúng ta nên làm theo kế hoạch. We should stick to our plan. How did you know about this restaurant? Làm sao bạn biết đến nhà hàng này? How did you know about this restaurant?
Are we allowed to take pictures here? Chúng ta có được phép chụp ảnh ở đây không? Are we allowed to take pictures here? Please ask him to call me. Vui lòng nói anh ấy gọi cho tôi. Please ask him to call me. These shoes are big enough for me. Mấy đôi giày này đủ rộng với tôi. These shoes are big enough for me. All the money is lost. Tất cả tiền đều mất hết. All the money is lost. Hi, how can I help you? Xin chào, tôi có thể giúp gì cho bạn? Hi, how can I help you? Air is a mixture of various gases. Không khí là hỗn hợp của nhiều loại khí. Air is a mixture of various gases. Would you like something hot to drink? Bạn có muốn uống gì nóng không? Would you like something hot to drink? I'm so glad that I met you. Tôi rất mừng vì đã gặp bạn. I'm so glad that I met you. I'm getting nervous. Tôi bắt đầu lo lắng. I'm getting nervous. Good for you. Làm tốt lắm. Good for you. No, that's okay. Không, không sao đâu. No, that's okay. No, thanks. Không, cảm ơn. No, thanks. I don't really like the stores there. Tôi không thực sự thích các cửa hàng ở đó. I don't really like the stores there. Don't hang up. Đừng cúp máy. Don't hang up. What's in fashion in New York? Cái gì đang mốt ở New York? What's in fashion in New York? Don't fall for it. Đừng có tin. Don't fall for it. Jonathan never fails to arrive on time. Jonathan luôn đến đúng giờ. Jonathan never fails to arrive on time. Copy me. Gửi email cho cả tôi nữa. Copy me. I'll be down in a minute. Tôi sẽ ở dưới đó trong 1 phút. I'll be down in a minute. All he talks about is himself. Anh ta chỉ nói về bản thân. All he talks about is himself. Can I throw this here? Tôi có thể vứt nó ở đây không? Can I throw this here? Keep up the good work. Tiếp tục phát huy nhé. Keep up the good work. Home sweet home. Không đâu bằng ở nhà. Home sweet home. May I try a piece now? Tôi có thể thử một miếng bây giờ không? May I try a piece now? It's upside down. Nó lộn ngược rồi. It's upside down. That kind of bluff never works. Kiểu bịp bợm đó không bao giờ hiệu quả. That kind of bluff never works. I didn't hear you, Steve. Tôi không nghe được bạn, Steve. I didn't hear you, Steve. Let me show you how. Tôi sẽ chỉ bạn cách làm. Let me show you how. Which of these rackets is yours? Cây vợt nào trong số này là của bạn? Which of these rackets is yours? Concentrate on the task at hand. Tập trung vào nhiệm vụ ngay trước mắt. Concentrate on the task at hand. Look who's talking. Chó chê mèo lắm lông. Look who's talking. Who's calling?
Please? Vui lòng cho biết ai đang gọi thế? Who's calling? Please? No hard feelings. Không được cay cú đấy nhé. No hard feelings. It's right there. Nó ở ngay kia. It's right there. It is anything but big. Cái này lớn quá. It is anything but big. John is busy. John đang bận. John is busy. Hang on a sec. Đợi một chút. Hang on a sec. Did you leave the window open? Bạn có để mở cửa sổ không? Did you leave the window open? It has been raining since Tuesday. Trời mưa từ thứ Ba đến giờ. It has been raining since Tuesday. You look sad. Bạn trông buồn vậy. You look sad. Autumn comes. Mùa thu tới rồi. Autumn comes. The rain shows no sign of stopping. Mưa không có vẻ gì là sẽ tạnh cả. The rain shows no sign of stopping. Do you take credit cards? Bạn có chấp nhận thẻ tín dụng không? Do you take credit cards? It is dangerous to swim here. Bơi ở đây rất nguy hiểm. It is dangerous to swim here. It's very interpretive. Cái đó hoàn toàn phụ thuộc vào cách bạn hiểu. It's very interpretive. I forgot to tell you. Tôi quên mất không nói với bạn. I forgot to tell you. I saw some monkeys climbing the tree. Tôi thấy mấy con khỉ trèo trên cây. I saw some monkeys climbing the tree. I got transferred. Tôi được thuyên chuyển. I got transferred. Can I ask you something? Tôi có thể hỏi bạn một chuyện không? Can I ask you something? Am I bothering you? Tôi có đang làm phiền bạn không? Am I bothering you? When do you play tennis? Bạn chơi tennis lúc nào? When do you play tennis? It took more time than I'd expected. Nó mất nhiều thời gian hơn tôi nghĩ. It took more time than I'd expected. Why don't you take a bite? Sao bạn không thử một miếng nhỉ? Why don't you take a bite? I'll show you. Tôi sẽ chỉ cho bạn. I'll show you. I didn't have a choice. Tôi đã không có sự lựa chọn nào. I didn't have a choice. Please see that the job is finished. Hãy đảm bảo là sẽ hoàn thành công việc. Please see that the job is finished. I'll get this. Tôi sẽ lấy cái này. I'll get this. What a nuisance. Phiền toái quá. What a nuisance. The rumor disappeared right away. Tin đồn biến mất ngay lập tức. The rumor disappeared right away. Here's the menu. Đây là thực đơn. Here's the menu. I lost my way. Tôi đi lạc. I lost my way. Why are you so late? Sao bạn đến muộn thế? Why are you so late? The money was not honestly come by. Số tiền được kiếm ra một cách bất chính. The money was not honestly come by. Take care. Cẩn thận đấy. Take care.
It's a shortcut to the school. Đây là đường tắt tới trường. It's a shortcut to the school. Sorry, it wasn't on purpose. Xin lỗi, tôi không cố ý. Sorry, it wasn't on purpose. I'm busy today. Hôm nay tôi bận. I'm busy today. He is hard to deal with. Giao thiệp với anh ấy khó lắm. He is hard to deal with. Stop your pouting. Đừng hờn dỗi nữa. Stop your pouting. Things aren't as bad as you think. Chuyện không tệ như bạn nghĩ đâu. Things aren't as bad as you think. That's very becoming on you. Nó trông hợp với bạn quá. That's very becoming on you. The singer was known to young people. Ca sĩ này nổi tiếng trong giới trẻ. The singer was known to young people. You forgot something. Bạn quên gì đó. You forgot something. This watch is superior to that one. Chiếc đồng hồ này tốt hơn chiếc kia. This watch is superior to that one. May I put it down here? Tôi có thể đặt nó xuống đây không? May I put it down here? You must send for the doctor. Bạn phải gọi cho bác sĩ. You must send for the doctor. I look forward to it. Tôi mong chờ nó. I look forward to it. The heat makes me dizzy. Cái nóng khiến tôi choáng váng. The heat makes me dizzy. It's a 10-minute walk from here. Khoảng 10 phút đi bộ từ đây. It's a 10-minute walk from here. Can you give me a little discount? Bạn có thể giảm giá cho tôi một chút được không? Can you give me a little discount? What was your first impression of Sydney? Ấn tượng đầu tiên của bạn về Sydney là gì? What was your first impression of Sydney? Could you say it again? Bạn có thể nhắc lại được không? Could you say it again? That's so cool. Thật thú vị quá. That's so cool. Save a little for me. Để dành một ít cho tôi. Save a little for me. Who buys this type of art? Ai mua loại hình nghệ thuật này? Who buys this type of art? This music suits my present mood. Nhạc này hợp với tâm trạng tôi lúc này. This music suits my present mood. I'd love to. Tôi rất muốn. I'd love to. Please help yourself. Cứ tự nhiên nhé. Please help yourself. I can do this, no sweat. Tôi làm được, đừng lo. I can do this, no sweat. The law was enforced immediately. Luật được thực thi ngay lập tức. The law was enforced immediately. How long will it take to get there? Sẽ mất bao lâu để đến đó? How long will it take to get there? How do you commute to work? Bạn đi đến nơi làm bằng cách nào? How do you commute to work? The twins looked after the baby. Cặp song sinh chăm sóc đứa bé. The twins looked after the baby. Yes, let's. Hãy làm vậy. Yes, let's. It's not good enough yet. Nó vẫn chưa đủ tốt. It's not good enough yet.
Will this cover the holiday expenses? Nó có bao gồm chi phí kỳ nghỉ không? Will this cover the holiday expenses? I'll give it a shot. Tôi sẽ thử. I'll give it a shot. What does it mean? Nó có nghĩa là gì? What does it mean? I know where you're coming from. Tôi biết bạn đến từ đâu. I know where you're coming from. You're getting there. Gần đúng rồi, bạn sắp làm được rồi. You're getting there. It's chilly. Trời lạnh. It's chilly. Let me show you around. Để tôi giới thiệu cho bạn về nơi này. Let me show you around. Clouds are flying across the sky. Mây đang bay đầy trời. Clouds are flying across the sky. No one is at home. Không có ai ở nhà. No one is at home. I've got to go. Tôi phải đi đây. I've got to go. You said it. Chuẩn rồi, tôi đồng ý. You said it. There you are. Bạn đây rồi. There you are. Why don't you pace yourself? Cứ từ từ thôi. Why don't you pace yourself? When and where? Khi nào và ở đâu? When and where? Slight inattention can cause a great disaster. Một chút sao nhãng thôi có thể gây ra hậu quả nghiêm trọng. Slight inattention can cause a great disaster. I'd like to have cheesecake for dessert. Tôi muốn bánh phô mát tráng miệng. I'd like to have cheesecake for dessert. Prices are subject to change without notice. Giá bán có thể thay đổi mà không báo trước. Prices are subject to change without notice. Can I have one? Tôi có thể có một cái được không? Can I have one? The whole plan went up in smoke. Cả kế hoạch tan thành mây khói. The whole plan went up in smoke. How far is it from here? Từ đây đến đó bao xa? How far is it from here? Could I have 1/3 of it? Tôi có thể lấy 1/3 không? Could I have 1/3 of it? We must finish our homework first. Chúng ta phải hoàn thành bài tập về nhà trước. We must finish our homework first. Are you in jest or in earnest? Bạn đang đùa hay đang nghiêm túc thế? Are you in jest or in earnest? Thanks for the heads up. Cảm ơn vì đã báo trước cho tôi. Thanks for the heads up. I'll take you. Tôi sẽ dẫn bạn đi. I'll take you. Does it help? Nó có ích chứ? Does it help? Do you know where the girl lives? Bạn có biết cô gái sống ở đâu không? Do you know where the girl lives? We'll go out if the weather clears. Chúng ta sẽ đi ra ngoài nếu trời quang. We'll go out if the weather clears. Roll the ball to me. Lăn quả bóng qua cho tôi với. Roll the ball to me. Please tell me the phone number. Vui lòng cho tôi biết số điện thoại. Please tell me the phone number. I'm into jazz. Tôi thích nhạc jazz. I'm into jazz. Did I keep you waiting?
Có phải tôi để bạn đợi lâu không? Did I keep you waiting? You look worried. Trông bạn có vẻ lo lắng. You look worried. It depends. Còn tùy. It depends. Yes, I do. Vâng, tôi đồng ý. Yes, I do. The little girl did nothing but cry. Cô bé đó chẳng làm gì ngoài khóc. The little girl did nothing but cry. Would you like to try it? Bạn muốn thử không? Would you like to try it? I'm fine. Tôi ổn cả. I'm fine. What kind of work do you do? Công việc của bạn là gì? What kind of work do you do? Breakfast is ready. Bữa sáng đã sẵn sàng. Breakfast is ready. I envy you. Tôi ghen tị với bạn. I envy you. You're up early. Bạn dậy sớm thế. You're up early. Will you stay here for a while? Bạn sẽ ở đây một lúc chứ? Will you stay here for a while? Shall we take a taxi? Chúng ta đi taxi nhé. Shall we take a taxi? Don't be ridiculous. Đừng có lố bịch. Don't be ridiculous. That's a relief. Thật là nhẹ nhõm. That's a relief. First, you have to stop smoking. Trước hết, bạn phải bỏ thuốc. First, you have to stop smoking. That seems reasonable. Có vẻ hợp lý. That seems reasonable. It rains in some places. Mưa ở một số nơi. It rains in some places. It's really cool. Thật ngầu quá. It's really cool. After you, guys. Mời các bạn. After you, guys. Good job. Làm tốt lắm. Good job. Please don't have any hard feelings. Xin đừng cay cú. Please don't have any hard feelings. It came about in this way. Chuyện xảy ra như thế này. It came about in this way. You should go see for yourself. Bạn nên đến xem tận mắt. You should go see for yourself. What happened? Chuyện gì xảy ra thế? What happened? Where is the lost and found? Khu đồ thất lạc ở đâu thế? Where is the lost and found? Can I have two more? Tôi có thể có thêm 2 cái nữa được không? Can I have two more? I'm worn out. Tôi thấy kiệt sức. I'm worn out. Are you for or against his idea? Bạn ủng hộ hay phản đối ý tưởng của anh ấy? Are you for or against his idea? There he is. Anh ấy đây rồi. There he is. It's almost ready. Sắp xong rồi. It's almost ready. May I come in? Tôi có thể vào không? May I come in? Are you sure? Bạn chắc chứ? Are you sure? Everything is fine. Mọi việc đều ổn cả. Everything is fine. Sweet dreams. Ngủ ngon. Sweet dreams.
I got stranded. Tôi bị mắc kẹt. I got stranded. Nothing has been decided yet. Vẫn chưa có gì được quyết định. Nothing has been decided yet. Where can I get internet access? Tôi có thể truy cập Internet ở đâu? Where can I get internet access? I'm glad I've finally caught you. Thật mừng là cuối cùng tôi cũng gặp được bạn. I'm glad I've finally caught you. Oh, forget it. Ôi, bỏ qua đi. Ôi, tôi chịu rồi. Oh, forget it. It was by chance. Tình cờ thôi. It was by chance. My shoulder hurts. Vai tôi đau. My shoulder hurts. Of course not. Tất nhiên là không. Of course not. Oh, guess what? Ồ, đoán xem. Oh, guess what? I'm home. Tôi về đến nhà rồi. Tôi đang ở nhà. I'm home. Have you got everything you need? Bạn có tất cả những gì bạn cần rồi chứ? Have you got everything you need? That's awesome. Thật tuyệt vời. That's awesome. He looks nice. Anh ấy trông tuyệt đấy. He looks nice. The car is waxed and shining. Chiếc xe được sơn sáng bóng. The car is waxed and shining. Don't feel sad. Đừng buồn. Don't feel sad. This is defective. Cái này bị lỗi. This is defective. The two men shook hands. Hai người đàn ông bắt tay nhau. The two men shook hands. Whatever story I tell, Mother believes me. Mẹ tôi tin tất cả những gì tôi nói. Whatever story I tell, Mother believes me. Nothing can be worse than that. Không thể tệ hơn được. Nothing can be worse than that. Are you okay? Bạn ổn chứ? Are you okay? I hope it will clear up soon. Tôi hy vọng trời tạnh sớm. Tôi hy vọng việc sẽ sớm được giải quyết. I hope it will clear up soon. Don't ask me. Đừng hỏi tôi. Don't ask me. Care to join us? Bạn muốn tham gia không? Care to join us? We had an examination in English yesterday. Ngày hôm qua chúng tôi có bài kiểm tra bằng tiếng Anh. We had an examination in English yesterday. I want to go and cheer. Tôi muốn đi cổ vũ. I want to go and cheer. I'm feeling better. Tôi thấy ổn hơn rồi. I'm feeling better. What food do you like? Bạn thích đồ ăn gì? What food do you like? That's revolting. Thật kinh tởm. That's revolting. Do you remember seeing me before? Bạn có nhớ là đã từng gặp tôi không? Do you remember seeing me before? Go ahead and say it. Cứ nói đi. Go ahead and say it. I thought you were someone else. Tôi nhầm bạn với người khác. I thought you were someone else. I'm in the middle of something. Tôi đang dở chút việc. I'm in the middle of something.
I forget your telephone number. Tôi quên mất số điện thoại của bạn. I forget your telephone number. How do you feel? Bạn thấy sao? How do you feel? The flowers revived after the rain. Hoa như hồi sinh sau cơn mưa. The flowers revived after the rain. Be quiet. Giữ yên lặng. Be quiet. What's this then? Rốt cuộc cái này là gì? What's this then? How are you faring these days? Dạo này bạn sao rồi? How are you faring these days? I have an acute pain here. Tôi rất đau ở đây. I have an acute pain here. There is nothing we can do. Chúng tôi chẳng thể làm gì cả. There is nothing we can do. This is all he has to do. Đây là tất cả những gì anh ấy phải làm. This is all he has to do. This vending machine is out of order. Cái máy bán hàng tự động này đang không hoạt động. This vending machine is out of order. There won't be a next time. Sẽ không có lần sau đâu. There won't be a next time. It is effective against bacterial infections. Nó có tác dụng chống nhiễm trùng do vi khuẩn. It is effective against bacterial infections. The hotel can accommodate 500 guests. Khách sạn có thể chứa được 500 khách. The hotel can accommodate 500 guests. You look as healthy as ever. Bạn trông khỏe hơn bao giờ hết. You look as healthy as ever. It's been snowing since last Saturday. Tuyết rơi từ thứ Bảy tuần trước. It's been snowing since last Saturday. His comment was out of line. Nhận xét của anh ấy không chấp nhận được. His comment was out of line. Our country is rich in marine products. Nước chúng tôi giàu sản vật biển. Our country is rich in marine products. I can't concentrate. Tôi không tập trung được. I can't concentrate. Looks good. Ổn đấy. Looks good. I'll take these. Tôi sẽ lấy những cái này. I'll take these. Who is this? Ai vậy? Who is this? The bill amounts to $50. Tổng giá trị hóa đơn là $50. The bill amounts to $50. It's an honor to meet you. Rất vinh dự được gặp bạn. It's an honor to meet you. We are excited at the news. Chúng tôi rất vui mừng về cái tin. We are excited at the news. Is admission free? Có miễn phí vào không? Is admission free? Hurry up! Nhanh lên! Hurry up! Here we are! Chúng ta đến rồi, đây rồi. Here we are! This is not a time for laughing. Đây không phải lúc để cười. This is not a time for laughing. Where can I catch a bus? Tôi có thể bắt xe buýt ở đâu? Where can I catch a bus? It doesn't work. Nó không hoạt động. It doesn't work. Wake up, Helen. Dậy đi Helen. Wake up, Helen.
What shall I do with it? Tôi nên làm gì với nó? What shall I do with it? I had a feeling you'd say that. Tôi đã đoán là bạn sẽ nói vậy. I had a feeling you'd say that. Do you mind? Bạn có phiền không? Do you mind? At which bus stop should I get off? Tôi nên xuống ở bến xe nào? At which bus stop should I get off? Are you ready for a break? Bạn sẵn sàng để nghỉ giải lao chưa? Are you ready for a break? Count me out. Tôi sẽ không tham gia. Count me out. My head hurts. Tôi bị đau đầu. My head hurts. You have to eat nutritious foods. Bạn phải ăn thực phẩm bổ dưỡng. You have to eat nutritious foods. Where shall we meet? Chúng ta sẽ gặp nhau ở đâu? Where shall we meet? Could you take our picture? Bạn có thể chụp giúp chúng tôi kiểu ảnh không? Could you take our picture? I don't want to wait that long. Tôi không muốn đợi lâu như thế. I don't want to wait that long. Let's get started. Hãy cùng bắt đầu nào. Let's get started. It's an honor to meet you. Rất vinh dự được gặp bạn. It's an honor to meet you. Whose turn is it next? Tiếp theo là tới lượt của ai? Whose turn is it next? There appears to have been an accident. Có vẻ đã có tai nạn xảy ra. There appears to have been an accident. The water is not boiling yet. Nước chưa sôi. The water is not boiling yet. It's so spicy. Cay quá. It's so spicy. Neither dress looks very good. Cả hai cái váy đều rất đẹp. Neither dress looks very good. I guarantee it. Tôi đảm bảo đấy. I guarantee it. She is so easy to be with. Cô ấy rất dễ gần. She is so easy to be with. We'll be through in a minute. Chúng tôi sẽ xong ngay thôi. We'll be through in a minute. It's a vicious circle. Đây là cái vòng luẩn quẩn. It's a vicious circle. May I ask you a favor? Tôi có thể nhờ bạn một việc không? May I ask you a favor? Who did this? Ai đã làm điều này? Who did this? You were a big help. Bạn đã giúp rất nhiều. You were a big help. Thanks for everything. Cảm ơn vì tất cả. Thanks for everything. I'm so embarrassed I could die. Tôi xấu hổ chết đi được. I'm so embarrassed I could die. Did you sleep well? Bạn ngủ ngon chứ? Did you sleep well? She is never on time. Cô ấy không bao giờ đúng giờ. She is never on time. Let's go early, shall we? Đi sớm nhé. Let's go early, shall we? You may have read this book already. Có thể bạn đã đọc cuốn sách này rồi. You may have read this book already. Jack, what's wrong? Jack, có gì không ổn hả? Jack, what's wrong? Don't push yourself too hard.
Đừng cố quá. Don't push yourself too hard. Can you give me some advice? Bạn có thể cho tôi lời khuyên không? Can you give me some advice? Mary can hardly speak French. Mary hầu như không nói được tiếng Pháp. Mary can hardly speak French. The train hasn't arrived yet. Tàu vẫn chưa đến. The train hasn't arrived yet. I'll have that, please. Vui lòng cho tôi cái đó. I'll have that, please. She's easily moved to tears. Cô ấy rất dễ rơi nước mắt. She's easily moved to tears. The house is quite run down. Ngôi nhà khá xuống cấp rồi. The house is quite run down. I'll check it out. Tôi sẽ thử xem. I'll check it out. I don't sleep very soundly. Tôi ngủ không ngon giấc. I don't sleep very soundly. Nobody knows what has become of him. Không ai biết chuyện gì xảy ra với anh ấy. Nobody knows what has become of him. What are you responsible for? Bạn đảm nhiệm việc gì? What are you responsible for? That's it. Thế đấy, chỉ vậy thôi. That's it. Let's touch base with each other. Hãy liên lạc lại nhé. Let's touch base with each other. Is that supposed to be a joke? Chẳng hay ho gì. Is that supposed to be a joke? Don't mind them. Đừng bận tâm đến họ. Don't mind them. It sounds exciting. Nghe thú vị đấy. It sounds exciting. Can I access the internet from here? Tôi có thể truy cập Internet ở đây không? Can I access the internet from here? Could I have the check, please? Vui lòng đưa tôi hóa đơn. Could I have the check, please? You'll love it. Bạn sẽ rất thích nó. You'll love it. Not a few people had that thought. Không ít người nghĩ như thế. Not a few people had that thought. I'll take this. Tôi sẽ lấy cái này. I'll take this. We can reschedule. Chúng ta có thể rời lịch. We can reschedule. These books are accessible to all members. Tất cả các thành viên đều có thể sử dụng những cuốn sách này. These books are accessible to all members. I bought the same shirt as yours. Tôi mua chiếc áo sơ mi giống của bạn. I bought the same shirt as yours. You're musically inclined. Bạn có năng khiếu về âm nhạc. You're musically inclined. When I heard the news, I cried. Tôi khóc khi nghe tin đó. When I heard the news, I cried. The problem was beset with difficulties. Khó khăn bủa vây vấn đề này. The problem was beset with difficulties. You won't be in time for school. Bạn sẽ không kịp đến trường. You won't be in time for school. Tom did well considering his age. Tom làm như thế là quá tốt ở tuổi đó. Tom did well considering his age. Is it okay to just order drinks? Tôi có thể chỉ gọi đồ uống không? Is it okay to just order drinks?
I'll try it. Tôi sẽ thử nó. I'll try it. Bags go here. Túi xách để ở đây. Bags go here. You should have explained more thoroughly. Đáng ra bạn nên giải thích kỹ hơn. You should have explained more thoroughly. I've got good news. Tôi có tin tốt. I've got good news. Please tell me what to do. Vui lòng cho tôi biết phải làm gì. Please tell me what to do. What is the cause of my condition? Cái gì làm tôi bị thế này? What is the cause of my condition? The island was struck by the typhoon. Hòn đảo bị cơn bão tàn phá. The island was struck by the typhoon. There are exceptions to every rule. Cái gì cũng có ngoại lệ. There are exceptions to every rule. I believe in you. Tôi tin tưởng ở bạn. I believe in you. He'll be fine. Anh ấy sẽ ổn thôi. He'll be fine. Tom liked his job very much. Tom rất thích công việc của anh ấy. Tom liked his job very much. You shouldn't have. Đáng ra bạn không nên làm vậy. You shouldn't have. Those chairs are in the way. Mấy chiếc ghế đó đang ngáng đường. Those chairs are in the way. Fred followed my mother wherever she went. Fred đi theo mẹ tôi đến mọi chỗ mọi nơi. Fred followed my mother wherever she went. I will write you back soon. Tôi sẽ sớm trả lời bạn. I will write you back soon. That'll be all. Chỉ vậy thôi. That'll be all. I'm looking forward to it. Tôi háo hức mong chờ nó. I'm looking forward to it. That's great news. Tin tốt quá. That's great news. Dinner's ready. Bữa tối đã sẵn sàng. Dinner's ready. The toilet is over there. Nhà vệ sinh ở đằng kia. The toilet is over there. I apologize. Tôi xin lỗi. I apologize. No way. Không đời nào. No way. I feel relieved. Tôi thở phào nhẹ nhõm. I feel relieved. She's amazing. Cô ấy tuyệt quá. She's amazing. Let's go by taxi, shall we? Chúng ta đi bằng taxi nhé. Let's go by taxi, shall we? Tell me about your daily life. Nói cho tôi nghe về cuộc sống hàng ngày của bạn. Tell me about your daily life. You look exhausted. Bạn trông mệt mỏi quá. You look exhausted. Could you make time for me? Bạn có thể dành thời gian cho tôi không? Could you make time for me? Let's call it a day. Hãy kết thúc thôi. Let's call it a day. What's that for? Cái đó để làm gì? What's that for? Don't be a stranger. Nhớ giữ liên lạc nhé. Don't be a stranger. Thank you for coming today. Cảm ơn vì bạn đã tới hôm nay. Thank you for coming today. I don't know which button to push. Tôi không biết nên ấn nút nào.
I don't know which button to push. That is absurd. Thật là vô lý. That is absurd. The rule reads in two ways. Quy tắc có thể hiểu theo hai cách. The rule reads in two ways. Don't tell anybody but him. Đừng nói với ai ngoài anh ấy. Don't tell anybody but him. Telling lies is a very bad habit. Nói dối là một thói quen xấu. Telling lies is a very bad habit. My mouth's watering. Tôi chảy nước miếng. My mouth's watering. I'm much obliged. Tôi hết sức biết ơn. I'm much obliged. You're imagining things. Bạn đang tự tưởng tượng thôi. You're imagining things. It's open. Nó đang mở cửa. It's open. Each room is equipped with large desks. Mỗi phòng đều được trang bị các bàn làm việc lớn. Each room is equipped with large desks. The wind is picking up. Gió đang mạnh dần. The wind is picking up. My house is located in Toronto. Nhà tôi ở Toronto. My house is located in Toronto. Be quiet, everyone. Mọi người im lặng. Be quiet, everyone. What's new? Có gì mới thế? What's new? That's right. Đúng rồi. That's right. I've lost them. Tôi đánh mất chúng. I've lost them. What are your plans this evening? Kế hoạch của bạn tối nay là gì? What are your plans this evening? We can make a day of it. Chúng ta có thể dành nguyên cả ngày nghỉ. We can make a day of it. Do you know each other? Các bạn biết nhau không? Do you know each other? What a relief it is to hear that. Thật nhẹ nhõm khi nghe vậy. What a relief it is to hear that. Is breakfast included? Có bao gồm bữa sáng không? Is breakfast included? Don't ask. Đừng hỏi. Don't ask. That's wishful thinking. Đó là mơ mộng thôi. That's wishful thinking. I'm truly grateful. Tôi thực sự rất biết ơn. I'm truly grateful. Would you please lend me some money? Bạn có thể cho tôi vay một ít tiền được không? Would you please lend me some money? Don't associate with such people. Đừng giao du với những người như thế. Don't associate with such people. It is far from here to Beijing. Từ đây đến Bắc Kinh xa. It is far from here to Beijing. I've made up my mind. Tôi quyết định rồi. I've made up my mind. The college is affiliated with the university. Trường cao đẳng liên kết với trường đại học. The college is affiliated with the university. I totally agree. Tôi hoàn toàn đồng ý. I totally agree. It happens. Chuyện như thế vẫn thường xảy ra mà. It happens. Suits me fine. Ổn với tôi. Suits me fine. Who is he? Anh ấy là ai? Who is he?
Will you please check these figures? Bạn có thể vui lòng kiểm tra những số liệu này không? Will you please check these figures? Put this sentence into English. Chuyển câu này sang tiếng Anh. Put this sentence into English. He is prideful. Anh ấy là người đầy kiêu hãnh. He is prideful. Did you have a good sleep? Bạn ngủ ngon không? Did you have a good sleep? Are you up? Bạn dậy chưa thế? Are you up? Don't judge people by their looks. Đừng đánh giá người khác qua ngoại hình của họ. Don't judge people by their looks. Everything is under control. Mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát. Everything is under control. How's everything? Mọi chuyện thế nào? How's everything? This handkerchief is made of paper. Chiếc khăn tay làm từ giấy. This handkerchief is made of paper. How were they? Họ thế nào? How were they? How do you say this in English? Bạn nói cái này thế nào trong tiếng Anh? How do you say this in English? I'd like to pay in installments. Tôi muốn trả góp. I'd like to pay in installments. How sweet. Ngọt ngào quá. How sweet. The dew has fallen on the lawn. Sương rơi trên bãi cỏ. The dew has fallen on the lawn. Wait up. Đợi đã. Wait up. I can imagine. Tôi có thể tưởng tượng được. I can imagine. That was good. Mọi chuyện tốt cả. That was good. This word has a double meaning. Từ này có hai nghĩa. This word has a double meaning. How come you know? Làm thế nào mà bạn biết được? How come you know? This is an effective remedy for crime. Đây là một giải pháp hiệu quả đối với tội phạm. This is an effective remedy for crime. Quick question. Hỏi nhanh thôi. Quick question. The rumor must be true. Tin đồn là thật. The rumor must be true. Here's a pen for you to use. Đây, bạn có thể dùng cây bút này. Here's a pen for you to use. Why don't you come visit me? Sao bạn không đến thăm tôi nhỉ? Why don't you come visit me? Did you watch the game? Bạn đã xem trận đấu đó chưa? Did you watch the game? And she misses them very much. Và cô ấy rất nhớ họ. And she misses them very much. You're almost there. Bạn gần đến nơi rồi. You're almost there. Christmas Day is December 25th. Giáng sinh là ngày 25 tháng 12. Christmas Day is December 25th. What more could you ask for? Tôi còn có thể đòi hỏi gì hơn chứ? What more could you ask for? I was bitten by a mosquito. Tôi bị muỗi đốt. I was bitten by a mosquito. I can't tell which is which. Tôi không thể phân biệt cái nào là cái nào. I can't tell which is which. May I ask you a question? Tôi có thể hỏi bạn một câu không?
May I ask you a question? That's easy. Đơn giản quá. That's easy. The food is always arranged so artistically. Các món ăn luôn được sắp xếp rất nghệ thuật. The food is always arranged so artistically. I really appreciate your concern. Tôi thực sự biết ơn về sự quan tâm của bạn. I really appreciate your concern. Call or email me anytime. Cứ gọi hoặc gửi email cho tôi bất cứ lúc nào. Call or email me anytime. Tom is so cool. Tom rất tuyệt. Tom is so cool. I'd like to give it a try. Tôi sẽ thử nó. I'd like to give it a try. I hope he'll get better soon. Tôi hy vọng anh ấy sẽ sớm khỏe lại. I hope he'll get better soon. He's fun to be around. Anh ấy rất vui tính. He's fun to be around. Emily is stunned. Emily rất sửng sốt. Emily is stunned. Would it inconvenience you to go yourself? Bạn có thấy bất tiện khi tự đi không? Would it inconvenience you to go yourself? Practice hard. Luyện tập chăm chỉ. Practice hard. I can manage. Tôi có thể xử lý được. I can manage. A 5-minute walk will take you there. Đi bộ 5 phút thôi là bạn sẽ tới đó. A 5-minute walk will take you there. Jeff makes fun of his dog. Jeff chế giễu con chó của anh ấy. Jeff makes fun of his dog. She doesn't look well. Cô ấy trông không được khỏe. She doesn't look well. They are swamped. Họ đang ngập trong việc. They are swamped. I'm getting sleepy. Tôi bắt đầu buồn ngủ. I'm getting sleepy. How did you two meet? Hai bạn gặp nhau như thế nào? How did you two meet? I wanted to work this summer. Tôi đã muốn đi làm mùa hè này. I wanted to work this summer. Tom is confused. Tom đang bối rối. Tom is confused. Show me a cheaper one, please. Vui lòng cho tôi xem cái nào rẻ hơn. Show me a cheaper one, please. Would you like something to drink? Bạn có muốn uống gì không? Would you like something to drink? That is a custom proper to Japan. Đây là phong tục riêng của Nhật Bản. That is a custom proper to Japan. Yes, please. Vâng, làm ơn. Yes, please. I need tissues. Tôi cần giấy ăn. I need tissues. I wish I could stay longer. Ước gì tôi có thể ở lại lâu hơn. I wish I could stay longer. This safe is for keeping valuables. Két sắt này là để cất những vật dụng có giá trị. This safe is for keeping valuables. Do you feel like eating out tonight? Bạn có muốn đi ăn hàng tối nay không? Do you feel like eating out tonight? What should I get for dessert? Tôi nên ăn món tráng miệng gì? What should I get for dessert? I'm so glad I made it in time. Thật mừng là tôi đến kịp.
I'm so glad I made it in time. This is delicious. Món này rất ngon. This is delicious. What's happening here? Chuyện gì đang xảy ra ở đây thế? What's happening here? Give me a cup of coffee. Đưa tôi một tách cà phê. Give me a cup of coffee. Nobody likes headaches. Làm gì có ai thích bị đau đầu? Nobody likes headaches. What exactly do you mean? Ý bạn chính xác là gì? What exactly do you mean? Can you let me off here? Bạn có thể để tôi xuống xe ở đây không? Can you let me off here? We have an oversupply of clothing. Chúng tôi có quá nhiều quần áo. We have an oversupply of clothing. Maybe, maybe not. Có thể không? Maybe, maybe not. I got drunk. Tôi say. I got drunk. There's no hurry. Không vội gì đâu. There's no hurry. Don't confuse me. Đừng làm tôi rối lên. Don't confuse me. Your cell phone is out of order. Điện thoại di động của bạn bị hỏng rồi. Your cell phone is out of order. I hear you have been sick. Tôi nghe nói bạn bị ốm. I hear you have been sick. Use it sparingly. Sử dụng nó tiết kiệm nhé. Use it sparingly. Let's get down to business. Hãy bắt tay vào công việc. Let's get down to business. I've put the past behind me. Tôi để quá khứ lại phía sau. I've put the past behind me. I'd like to make a reservation. Tôi muốn đặt trước. I'd like to make a reservation. He's up next. Tiếp theo là anh ấy. He's up next. Sorry to interrupt. Xin lỗi đã cắt ngang. Sorry to interrupt. We are interested in your service. Chúng tôi quan tâm đến dịch vụ của bạn. We are interested in your service. It has been fine for a week. Nó đã ổn trong vòng 1 tuần rồi. It has been fine for a week. You shouldn't have eaten the fish raw. Bạn đáng ra không nên ăn cá sống. You shouldn't have eaten the fish raw. Your method of teaching mathematics is absurd. Phương pháp dạy toán của bạn thật vô lý. Your method of teaching mathematics is absurd. Do your best to complete the work. Cố gắng hết sức để hoàn thành công việc. Do your best to complete the work. That's expensive. Đắt quá. That's expensive. Did it work? Nó có hoạt động không? Có thành công không? Did it work? How can I get there? Làm thế nào để tôi đi đến đó? How can I get there? It's my fault. Đó là lỗi của tôi. It's my fault. I can't decide which to choose. Tôi không quyết định được nên chọn cái nào. I can't decide which to choose. I'd rather not. Tôi không muốn. I'd rather not. We're getting off track here. Chúng ta đang mất tập trung rồi. We're getting off track here.
I'm glad you like it. Tôi mừng là bạn thích nó. I'm glad you like it. What's the difference? Khác nhau như thế nào? What's the difference? They should also be fair to others. Họ cũng nên công bằng với những người khác. They should also be fair to others. Who taught you how to dance? Ai dạy bạn nhảy thế? Who taught you how to dance? I may as well go now. Có thể tôi cũng đi ngay bây giờ. I may as well go now. I'm pleased to meet you. Rất vui vì được gặp bạn. I'm pleased to meet you. Can you answer the phone? Bạn có thể trả lời điện thoại không? Can you answer the phone? It will be warm all day. Trời sẽ ấm cả ngày. It will be warm all day. Why don't you try asking him? Sao bạn không thử hỏi anh ấy? Why don't you try asking him? The lake is 4 miles across. Hồ rộng 4 dặm. The lake is 4 miles across. This watch keeps correct time. Đồng hồ chỉ đúng giờ. This watch keeps correct time. Help, please. Giúp tôi với. Help, please. Here comes the noisy one. Cái ồn ào tới rồi đây. Here comes the noisy one. It looks good. Trông ổn đấy. It looks good. Is that all? Đây là tất cả à? Is that all? The foreigner speaks Japanese fairly well. Người nước ngoài nói tiếng Nhật khá tốt. The foreigner speaks Japanese fairly well. You don't know? Bạn không biết à? You don't know? Don't underestimate yourself. Đừng đánh giá thấp bản thân. Don't underestimate yourself. I'll be with you in spirit. Tôi sẽ ủng hộ tinh thần bạn. I'll be with you in spirit. We must try. Chúng ta nhất định phải thử. We must try. I heard something fall to the ground. Tôi nghe thấy cái gì đó rơi xuống đất. I heard something fall to the ground. I would rather stay at home. Tôi thà ở nhà. I would rather stay at home. The company suffered big losses. Công ty bị lỗ nặng. The company suffered big losses. I hope you like it. Tôi hy vọng bạn sẽ thích nó. I hope you like it. That's pure conjecture. Hoàn toàn là phỏng đoán thôi. That's pure conjecture. Can I have a wine list? Tôi có thể xem danh mục rượu không? Can I have a wine list? What's this? Cái gì đây? What's this? Come inside because it's cold outside. Vào trong đi vì ngoài trời đang lạnh. Come inside because it's cold outside. What's he carrying? Anh ấy đang cầm cái gì thế? What's he carrying? That's fine. Không vấn đề gì. That's fine. The pilot described the scene in detail. Phi công mô tả sự việc một cách chi tiết. The pilot described the scene in detail. How are you? Bạn khỏe không? How are you?
Mr. Smith teaches us English conversation. Ông Smith dạy chúng tôi giao tiếp tiếng Anh. Mr. Smith teaches us English conversation. So do I. Tôi cũng thế. So do I. What's that? Cái gì thế? What's that? You should carry out his offer. Bạn nên thực hiện đề nghị của anh ấy. You should carry out his offer. These things happen. Những chuyện như vậy vẫn thường xảy ra mà. These things happen. Keep that time slot open for me. Để dành lúc đó cho tôi nhé. Keep that time slot open for me. This is just between you and me. Cái này chỉ tôi với bạn biết thôi nhé. This is just between you and me. I have no idea. Tôi hoàn toàn không biết. I have no idea. Where can I get something to eat? Tôi có thể mua đồ ăn ở đâu? Where can I get something to eat? How early should I get there? Tôi nên đến lúc nào? How early should I get there? I'm so happy to hear your voice. Tôi rất vui được nghe giọng nói của bạn. I'm so happy to hear your voice. Is the hotel close to the airport? Khách sạn có gần sân bay không? Is the hotel close to the airport? Jack, I'm home. Jack, tôi về đến nhà rồi. Jack, I'm home. This knife is very sharp. Con dao này rất sắc. This knife is very sharp. That can't be. Không thể nào. That can't be. I'd like to make an appointment. Tôi muốn đặt lịch hẹn. I'd like to make an appointment. What a game changer. Cục diện hoàn toàn thay đổi. What a game changer. I look forward to seeing you again. Tôi mong đợi được gặp lại bạn. I look forward to seeing you again. Why don't we go shopping together? Sao chúng ta không cùng đi mua sắm nhỉ? Why don't we go shopping together? I'll have this. Tôi sẽ lấy cái này. I'll have this. There was something weird about the incident. Có gì đó kỳ lạ về vụ tai nạn. There was something weird about the incident. Wait a minute. Đợi một chút. Wait a minute. We'll be done in no time. Chúng ta sẽ hoàn thành ngay thôi. We'll be done in no time. I wish this rain would go away. Tôi ước gì trời tạnh mưa. I wish this rain would go away. The accident arose from a simple mistake. Tai nạn phát sinh từ một lỗi nhỏ. The accident arose from a simple mistake. Would you like to go abroad? Bạn có muốn đi nước ngoài không? Would you like to go abroad? I have a small favor to ask. Tôi có một yêu cầu nhỏ. I have a small favor to ask. May I ask your name, please? Tôi có thể biết tên bạn được không? May I ask your name, please? Doesn't it look lovely? Nó không phải trông rất đáng yêu sao? Doesn't it look lovely? The name rang a bell in me. Cái tên tôi nghe quen lắm. The name rang a bell in me. Are you kidding? Bạn đùa đấy à?
Are you kidding? It's about time you came. Chúng tôi đã nghĩ bạn sẽ đến sớm hơn. It's about time you came. That's really something. Chà, thú vị đấy. That's really something. I'll make it up to you someday. Tôi sẽ đền bù cho bạn vào lúc nào đó. I'll make it up to you someday. It looks great on you. Bạn trông rất tuyệt với nó. It looks great on you. Christine is expecting. Christine đang mang bầu. Christine is expecting. Could you speak more slowly, please? Bạn có thể nói chậm hơn một chút được không? Could you speak more slowly, please? That is a new story to me. Tôi chưa từng nghe chuyện này trước đây. That is a new story to me. That's very nice of you. Bạn tốt quá. That's very nice of you. I promise. Tôi xin hứa. I promise. Did you lose anything here? Bạn mất cái gì ở đây à? Did you lose anything here? You look a little tired. Bạn trông hơi mệt mỏi. You look a little tired. Don't you remember? Bạn không nhớ sao? Don't you remember? I'll take you home. Tôi sẽ đưa bạn về nhà. I'll take you home. Hold on now. Chờ đã. Hold on now. Do you fish? Bạn có đi câu không? Do you fish? I should be getting back. Tôi nên quay trở lại. I should be getting back. No offense. Tôi không có ý xúc phạm. No offense. There is no signal here. Không có tín hiệu ở đây. There is no signal here. I wish I could stay longer. Tôi ước tôi có thể ở lại lâu hơn. I wish I could stay longer. I got the dates mixed up. Tôi bị lẫn lộn các cuộc hẹn. I got the dates mixed up. Haven't I seen you before? Không phải là tôi đã gặp bạn trước đấy rồi à? Haven't I seen you before? I'm really tired. Tôi thực sự rất mệt. I'm really tired. What is this? Cái gì đây? What is this? Let's have a toast. Hãy cùng nâng cốc. Let's have a toast. I'd like that. Tôi thích vậy. I'd like that. Best wishes, Lily. Cầu chúc những điều tốt đẹp nhất đến với bạn, Lily. Best wishes, Lily. Is your school far from your home? Trường bạn có xa nhà không? Is your school far from your home? I have to get going. Tôi phải đi đây. I have to get going. She has a good memory too. Cô ấy cũng có trí nhớ tốt. She has a good memory too. I'll be there. Tôi sẽ tham gia. I'll be there. Greetings from Brazil. Lời chào từ Brazil. Greetings from Brazil. Unless it rains, I will go too. Tôi cũng sẽ đi trừ khi trời mưa. Unless it rains, I will go too. I'm getting excited. Tôi thấy phấn khích rồi. I'm getting excited. I think I've learned a lot. Tôi nghĩ tôi đã học hỏi được rất nhiều điều.
I think I've learned a lot. There are no houses around here. Không có nhà nào ở quanh đây. There are no houses around here. California is famous for its wine. California nổi tiếng với rượu vang. California is famous for its wine. I can speak a little English. Tôi có thể nói được ít tiếng Anh. I can speak a little English. I'll take it. Tôi sẽ lấy nó. I'll take it. I can't stand it anymore. Tôi không thể chịu nổi nữa. I can't stand it anymore. What do you do? Công việc của bạn là gì? What do you do? I don't speak French very much. Tôi không nói được nhiều tiếng Pháp. I don't speak French very much. Are you interested? Bạn có quan tâm không? Are you interested? I have stuff to do. Tôi có việc để làm. I have stuff to do. She is street smart. Cô ấy thông minh và có nhiều kỹ năng sống. She is street smart. Don't forget to post the letter. Đừng quên gửi lá thư. Don't forget to post the letter. That reminds me. Điều đó làm tôi nhớ đến. That reminds me. I think that makes sense. Tôi nghĩ như vậy có lý. I think that makes sense. I little dreamed of seeing you here. Tôi không nghĩ là sẽ gặp bạn ở đây. I little dreamed of seeing you here. It's looking good. Nó có vẻ tốt. It's looking good. Better safe than sorry. Cần tắc vô áy náy. Better safe than sorry. I haven't forgotten. Tôi chưa quên. I haven't forgotten. My pleasure. Rất hân hạnh. My pleasure. Where would you recommend? Bạn sẽ giới thiệu chỗ nào? Where would you recommend? Think twice before you do it. Nghĩ cho kỹ rồi hẵng làm. Think twice before you do it. Got it. Tôi hiểu rồi, tôi nhận được rồi. Got it. I love oranges. Tôi rất thích cam. I love oranges. Will John come to see us tomorrow? Ngày mai John có đến thăm chúng ta không? Will John come to see us tomorrow? What's in them? Bên trong chúng là gì thế? What's in them? That looks very good. Cái đó trông có vẻ tốt. That looks very good. Nancy can't bear living alone. Nancy không chịu được việc sống một mình. Nancy can't bear living alone. What a surprise. Ngạc nhiên chưa? What a surprise. Call him. Gọi anh ấy đi. Call him. Please hold on the line a moment. Vui lòng giữ máy một lúc. Please hold on the line a moment. The bills are all done by computers. Các hóa đơn đều được thực hiện bằng máy tính. The bills are all done by computers. Could you say that again, please? Bạn có thể vui lòng nhắc lại được không? Could you say that again, please? Tears welled up in my eyes. Mắt tôi ẩn ẩn nước.
Tears welled up in my eyes. The proposal came up last week. Đề xuất được đưa ra tuần trước. The proposal came up last week. Feel free to call me anytime. Cứ gọi tôi bất cứ lúc nào. Feel free to call me anytime. He sounded happy. Anh ấy có vẻ vui. He sounded happy. Hi, guys. Chào các bạn. Hi, guys. Definitely next time. Chắc chắn lần sau nhé. Definitely next time. I'm still fuming. Tôi vẫn đang giận lắm. I'm still fuming. Who does she look like? Cô ấy trông giống ai? Who does she look like? Here's your change. Đây là tiền thừa của bạn. Here's your change. One thing's for sure. Tôi biết chắc một điều. One thing's for sure. Is breakfast complimentary? Bữa sáng có miễn phí không? Is breakfast complimentary? And then? Rồi sao? And then? I'm not satisfied with that company's service. Tôi không hài lòng với dịch vụ của công ty đó. I'm not satisfied with that company's service. I'll be glad to help him. Tôi sẽ rất vui được giúp anh ấy. I'll be glad to help him. Can you get me some water? Bạn có thể lấy cho tôi một chút nước không? Can you get me some water? Don't give way to temptation. Đừng để bị cám dỗ. Don't give way to temptation. Where did you find the key? Bạn tìm thấy cái chìa khóa ở đâu? Where did you find the key? Well put. Giải thích hay quá. Well put. A good coach trains this team. Một huấn luyện viên giỏi huấn luyện đội này. A good coach trains this team. There are 10 people in this room. Trong phòng này có 10 người. There are 10 people in this room. Do you mean $10 per person? Có phải ý bạn là mỗi người $10 không? Do you mean $10 per person? I feel much better now. Giờ tôi thấy ổn hơn nhiều rồi. I feel much better now. You must build up your courage. Bạn phải dũng cảm lên. You must build up your courage. How can I change your mind? Tôi phải làm gì để thay đổi quyết định của bạn? How can I change your mind? Don't burst into the room without knocking. Đừng xông vào phòng mà không gõ cửa. Don't burst into the room without knocking. George works on a big farm. George làm việc ở một trang trại lớn. George works on a big farm. You don't have to butt in. Bạn không cần phải xen vào. You don't have to butt in. I want to be good at English. Tôi muốn giỏi tiếng Anh. I want to be good at English. He's considerate. Anh ấy là người chu đáo. He's considerate. Just follow us. Chỉ cần làm theo chúng tôi. Just follow us. I'll count on you. Tôi trông cậy ở bạn. I'll count on you. I'm on vacation. Tôi đang trong kỳ nghỉ. I'm on vacation. Is it far if I walk? Nếu đi bộ thì có xa không?
Is it far if I walk? You may continue. Bạn có thể tiếp tục. You may continue. You don't have to be nervous. Bạn không cần phải lo lắng. You don't have to be nervous. Cheaters never prosper. Lừa đảo không bao giờ dẫn tới thành công. Cheaters never prosper. I ask to see your daughter. Tôi muốn gặp con gái bạn. I ask to see your daughter. Is this seat taken? Ghế này đã có ai ngồi chưa? Is this seat taken? Is there anyone who can speak French? Có ai ở đây nói được tiếng Pháp không? Is there anyone who can speak French? You seem to be happy. Bạn có vẻ vui. You seem to be happy. With whom would you like to speak? Bạn muốn nói chuyện với ai? With whom would you like to speak? I'm disgusted with his attitude. Tôi ghê tởm thái độ của anh ta. I'm disgusted with his attitude. That publisher specializes in children's books. Nhà xuất bản đó chuyên về sách thiếu nhi. That publisher specializes in children's books. I mean it. Ý tôi thật sự là thế đấy. I mean it. The answers are all right. Tất cả các câu trả lời đều đúng. The answers are all right. Keep it up. Tiếp tục đi. Keep it up. How's it going? Thế nào rồi? How's it going? How about you? Bạn thì sao? How about you? Well, I'll try. Tôi sẽ thử. Well, I'll try. Better late than never. Thà muộn còn hơn không. Better late than never. What time will be convenient for you? Thời gian nào thì thuận tiện cho bạn? What time will be convenient for you? What time does the store open? Cửa hàng mở cửa lúc mấy giờ? What time does the store open? Could you give me an example? Bạn có thể cho tôi một ví dụ không? Could you give me an example? Call me back. Gọi lại cho tôi nhé. Call me back. Don't talk in a loud voice here. Đừng nói to ở đây. Don't talk in a loud voice here. I have a big problem. Tôi đang gặp rắc rối lớn. I have a big problem. I sometimes do that too. Tôi cũng có lúc làm như thế. I sometimes do that too. We're all set. Chúng ta đã sẵn sàng. We're all set. Don't risk putting everything in one boat. Đừng gom hết trứng vào một giỏ. Don't risk putting everything in one boat. This bridge bears only 10 tons. Chiếc cầu này chỉ chịu được 10 tấn. This bridge bears only 10 tons. Same as always. Vẫn như mọi khi. Same as always. Excuse me, sir? Xin lỗi ông. Excuse me, sir? Oh, really? Ồ, thật à? Oh, really? To your right. Phía bên phải của bạn. To your right.
The news filled her with sorrow. Cái tin làm cô ấy rất buồn. The news filled her with sorrow. May I speak with you? Tôi có thể nói chuyện với bạn không? May I speak with you? Do you work out often? Bạn có thường xuyên tập thể dục không? Do you work out often? I'm gonna go to the restroom. Tôi sẽ vào nhà vệ sinh. I'm gonna go to the restroom. Half a loaf is better than none. Thà có ít còn hơn không có gì. Half a loaf is better than none. Your glasses fell on the floor. Kính của bạn rơi ở dưới sàn. Your glasses fell on the floor. I'd like it in a brighter color. Tôi muốn màu nào sáng hơn. I'd like it in a brighter color. Guess what? Đoán xem. Guess what? Nobody got 0 in that test. Không có ai bị điểm 0 trong bài kiểm tra đó. Nobody got 0 in that test. How lucky! Thật là may mắn. How lucky! What's good? Bạn thế nào? What's good? Do we pay here? Chúng tôi trả tiền ở đây phải không? Do we pay here? Could you show me how to do it? Bạn có thể vui lòng hướng dẫn tôi cách làm không? Could you show me how to do it? That's not hard evidence. Đó không phải bằng chứng thuyết phục. That's not hard evidence. This house is not very large. Ngôi nhà này không rộng lắm. This house is not very large. Let me check. Để tôi kiểm tra. Let me check. I've run out of gasoline. Tôi bị hết xăng. I've run out of gasoline. The fire is burning furiously. Ngọn lửa đang bùng cháy dữ dội. The fire is burning furiously. Can I pay by credit card? Tôi có thể trả bằng thẻ tín dụng không? Can I pay by credit card? The lake is notorious for its contamination. Cái hồ nổi tiếng về bị ô nhiễm. The lake is notorious for its contamination. Don't expose it to the rain. Đừng để nó dính mưa. Don't expose it to the rain. Why do you do that? Tại sao bạn lại làm vậy? Why do you do that? While in Europe, she visited Rome. Cô ấy đến thăm Rome lúc ở châu Âu. While in Europe, she visited Rome. This deposit bears 3% interest. Khoản tiền gửi này chịu lãi suất 3%. This deposit bears 3% interest. It is 7 in Madrid now. Bây giờ là 7 giờ ở Madrid. It is 7 in Madrid now. Could you do me a favor? Bạn có thể làm giúp tôi một việc không? Could you do me a favor? Are you angry at what I said? Bạn giận vì những gì tôi nói à? Are you angry at what I said? I wish you all the luck. Tôi chúc bạn may mắn. I wish you all the luck. I'm sure everything will be okay. Tôi chắc chắn là mọi chuyện sẽ ổn. I'm sure everything will be okay. The diamond was valued at $5,000. Viên kim cương này được định giá $5.000.
The diamond was valued at $5,000. What time is the party? Bữa tiệc tổ chức lúc mấy giờ? What time is the party? Please hold on. Vui lòng giữ máy. Please hold on. I'm on it. Tôi đang xử lý nó. I'm on it. You should think about it carefully. Bạn nên cân nhắc điều đó cẩn thận. You should think about it carefully. This is my least favorite chore. Đây là việc nhà tôi thích nhất. This is my least favorite chore. How is he? Anh ấy thế nào? How is he? These animals are very friendly too. Những con vật này cũng rất thân thiện. These animals are very friendly too. I have some errands to run. Tôi có một số việc lặt vặt phải làm. I have some errands to run. I'm so excited. Tôi hào hứng quá. I'm so excited. Are you okay? Bạn ổn chứ? Are you okay? Nobody understands how I feel. Không ai hiểu tôi cảm thấy thế nào. Nobody understands how I feel. I'd rather live in a wooden house. Tôi thà sống trong một ngôi nhà gỗ. I'd rather live in a wooden house. I guess there's no other choice. Tôi đoán không có lựa chọn nào khác. I guess there's no other choice. Where in Madrid are you staying? Bạn đang ở đâu ở Madrid? Where in Madrid are you staying? The thief got away with the money. Tên trộm đã lấy được tiền. The thief got away with the money. Let's go shopping. Đi mua sắm đi. Let's go shopping. Why is that? Tại sao vậy? Why is that? Will you join me? Bạn sẽ tham gia cùng tôi chứ? Will you join me? Maybe another time. Có lẽ lần sau. Maybe another time. What if the scheme doesn't work out? Nếu kế hoạch không thành công thì sao? What if the scheme doesn't work out? John must have practiced very hard. John chắc chắn đã luyện tập rất chăm chỉ. John must have practiced very hard. I'll pretend I didn't hear that. Tôi sẽ coi như chưa nghe về điều đó. I'll pretend I didn't hear that. Call the doctor in immediately. Gọi bác sĩ ngay. Call the doctor in immediately. How have you been? Tình hình bạn thế nào? How have you been? That wasn't nice. Thế không hay. That wasn't nice. It's sunny. Trời nắng. It's sunny. Would you lend me a hand? Bạn có thể giúp tôi một tay không? Would you lend me a hand? I left my watch at home. Tôi để đồng hồ ở nhà. I left my watch at home. This sum of money won't go far. Số tiền không nhiều lắm. This sum of money won't go far. We're running late. Chúng ta sắp muộn rồi. We're running late. The experiment proved to be successful. Thí nghiệm được chứng minh là thành công. The experiment proved to be successful.
You may choose any wine you like. Bạn có thể chọn bất cứ loại rượu nào bạn thích. You may choose any wine you like. This suit is anything but cheap. Bộ vest này quá đắt. This suit is anything but cheap. Let's order pizza. Gọi pizza đi. Let's order pizza. It's too big. Nó quá lớn. It's too big. It's already 7:30. Tận 7 giờ 30 rồi. It's already 7:30. Shall we go? Chúng ta đi nhé. Shall we go? Let's go. Đi nào. Let's go. How come? Làm thế này mà. How come? It's too late to do anything. Quá muộn để làm bất kỳ điều gì rồi. It's too late to do anything. The chicken hasn't laid eggs lately. Mọi việc dạo này không tiến triển. The chicken hasn't laid eggs lately. That sounds hard. Nghe có vẻ khó. That sounds hard. Experience talks in these cases. Trong những tình huống thế này mới biết ai là người có kinh nghiệm. Experience talks in these cases. It's not straight. Nó không thẳng. It's not straight. I'm tied up until 2. Tôi bận đến 2 giờ. I'm tied up until 2. I haven't decided yet. Tôi chưa quyết định. I haven't decided yet. It's been a while. Lâu rồi mới gặp. It's been a while. Run for it. Nhanh lên. Run for it. Who's speaking? Ai đang nói vậy? Who's speaking? I'm sorry to have kept you waiting. Xin lỗi đã để bạn phải đợi. I'm sorry to have kept you waiting. Will you stay at home? Bạn sẽ ở nhà chứ? Will you stay at home? There's a good reason for it. Có lý do chính đáng cho nó. There's a good reason for it. I guess so. Tôi đoán vậy. I guess so. The school is farther than the station. Trường học xa hơn nhà ga. The school is farther than the station. It's a little over my budget. Nó hơi vượt quá ngân sách của tôi. It's a little over my budget. I know so. Tôi biết thế. I know so. Your meaning didn't come across clearly. Ý bạn không rõ ràng. Tôi không hiểu rõ ý bạn. Your meaning didn't come across clearly. That's more than I can handle. Như thế quá sức tôi. That's more than I can handle. What fun I had. Tôi đã rất vui. What fun I had. I don't like any of his music. Tôi không thích bất kỳ loại nhạc nào của anh ấy. I don't like any of his music. Neither sounds very good. Cả hai đều có vẻ không ổn lắm. Neither sounds very good. I've been to the convenience store. Tôi đến cửa hàng tiện ích. I've been to the convenience store. How's business? Công việc của bạn sao rồi? How's business? Can you explain that?
Bạn có thể giải thích điều đó không? Can you explain that? May I ask a question? Tôi có thể hỏi bạn một câu không? May I ask a question? Do you know what I'm talking about? Bạn có hiểu ý tôi không? Do you know what I'm talking about? I don't mind waiting. Tôi không ngại chờ đợi. I don't mind waiting. Please turn left at the next intersection. Vui lòng rẽ trái ở ngã ba tới. Please turn left at the next intersection. Let's be careful. Hãy cẩn thận. Let's be careful. That is life. Thế mới là đời. That is life. Why don't we call it a day? Chúng ta kết thúc nghỉ nhé. Why don't we call it a day? It was much cheaper than I thought. Nó rẻ hơn tôi nghĩ rất nhiều. It was much cheaper than I thought. I'll order that. Tôi sẽ đặt cái đó. I'll order that. Take my word for it. Tin tôi đi. Take my word for it. It's all yours. Của bạn cả đấy. It's all yours. You read my mind. Bạn đọc được suy nghĩ của tôi luôn. You read my mind. Can I ask you a favor? Tôi có thể nhờ bạn một việc không? Can I ask you a favor? Everyone has a character of his own. Ai cũng có tính cách riêng. Everyone has a character of his own. This watch keeps bad time. Đồng hồ này chỉ sai giờ rồi. This watch keeps bad time. It smells good. Nó thơm thật. It smells good. You're always thinking. Bạn lúc nào cũng nghĩ ngợi. You're always thinking. Make yourself at home. Cứ tự nhiên nhé. Make yourself at home. You're wearing it wrong. Bạn mặc không đúng rồi. You're wearing it wrong. I'm scared. Tôi sợ. I'm scared. Could I talk to you for a minute? Tôi có thể nói chuyện với bạn một lúc không? Could I talk to you for a minute? No, I will go by bus. Không, tôi sẽ đi xe buýt. No, I will go by bus. I don't mind waiting for a while. Tôi không phiền chờ đợi một lúc. I don't mind waiting for a while. Well done, George. Làm tốt lắm, George. Well done, George. You ought not to have done that. Bạn không nên làm thế. You ought not to have done that. The bell rings at 8. Chuông rung lúc 8 giờ. The bell rings at 8. What's he like? Anh ấy như thế nào? What's he like? Morgan, hold on. Morgan, đợi đã. Morgan, hold on. Come with me. Đi cùng tôi. Come with me. There's nothing I can do. Tôi chẳng thể làm gì cả. There's nothing I can do. Thank you for your hard work. Cảm ơn vì đã làm việc chăm chỉ. Thank you for your hard work. Have a bite. Thử một miếng đi. Have a bite. What's going on? Chuyện gì đang xảy ra thế?
What's going on? The perfume of roses filled the room. Căn phòng toàn mùi hương hoa hồng. The perfume of roses filled the room. Don't let me keep you. Đừng để tôi cản trở bạn. Don't let me keep you. Good thinking. Ý kiến hay, tôi đồng ý. Good thinking. This is appalling. Thật kinh khủng. This is appalling. I'm all wet. Tôi ướt sũng rồi. I'm all wet. That's amazing. Thật đáng kinh ngạc. That's amazing. It'll be fine. Sẽ ổn thôi. It'll be fine. Don't be afraid of the consequences. Đừng lo ngại về hậu quả. Don't be afraid of the consequences. That country has natural resources. Quốc gia đó có tài nguyên thiên nhiên. That country has natural resources. You know where I'm coming from. Bạn hiểu vì sao tôi nghĩ vậy. You know where I'm coming from. You shouldn't lie. Bạn không nên nói dối. You shouldn't lie. I've heard a lot about you. Tôi đã nghe rất nhiều về bạn. I've heard a lot about you. I'll be there in about 10 minutes. Tôi sẽ ở đó sau khoảng 10 phút. I'll be there in about 10 minutes. We went astray in the woods. Chúng tôi bị lạc ở trong rừng. We went astray in the woods. That's good. Tốt rồi. That's good. Put me through to the boss, please. Vui lòng chuyển tôi sang nói chuyện với quản lý. Put me through to the boss, please. I'm from Japan. Tôi đến từ Nhật Bản. I'm from Japan. I need a concise explanation. Tôi cần một lời giải thích ngắn gọn. I need a concise explanation. Look at this. Nhìn này. Look at this. Excuse me? Xin lỗi. Excuse me? Can I try these on? Tôi có thể thử mặc những cái này không? Can I try these on? There you go. Của bạn đây. Đúng rồi. There you go. Go to sleep. Đi ngủ đi. Go to sleep. Sorry to take up your time. Xin lỗi vì đã làm mất thời gian của bạn. Sorry to take up your time. Don't take it out on me. Đừng trút giận lên tôi. Don't take it out on me. That sounds fun. Có vẻ vui đấy. That sounds fun. Let's grab a bite to eat. Hãy cùng đi ăn gì đi. Let's grab a bite to eat. Do you come here often? Bạn có thường xuyên đến đây không? Do you come here often? You're not excused from the table. Bạn chưa rời bàn được đâu. You're not excused from the table. Come at any time you like. Cứ đến lúc nào bạn thích. Come at any time you like. I'm always forgetful. Tôi hay quên lắm. I'm always forgetful. Do you have any friends in the Philippines? Bạn có bạn ở Philippines không? Do you have any friends in the Philippines? John was tired from working overtime.
John mệt mỏi vì làm thêm giờ. John was tired from working overtime. I'll be careful. Tôi sẽ cẩn thận. I'll be careful. Are you serious? Bạn nghiêm túc không đấy? Are you serious? That comes last. Cái đó để sau cùng. That comes last. It's no problem. Không vấn đề gì. It's no problem. I was much frightened at the sight. Tôi đã rất sợ hãi khi nhìn thấy cảnh đó. I was much frightened at the sight. No worries. Không có gì đâu. No worries. Don't hesitate to ask for help. Đừng ngần ngại yêu cầu giúp đỡ. Don't hesitate to ask for help. I'm less motivated today than usual. Hôm nay tôi thấy ít có động lực hơn mọi khi. I'm less motivated today than usual. Mr. Smith is all right now. Ông Smith bây giờ ổn rồi. Mr. Smith is all right now. This book is not sold here. Quyển sách này không được bán ở đây. This book is not sold here. Tell me what you really feel. Nói cho tôi biết bạn thực sự cảm thấy thế nào đi. Tell me what you really feel. Smog is the enemy of healthy lungs. Khói thuốc là kẻ thù của lá phổi khỏe mạnh. Smog is the enemy of healthy lungs. It's no use trying anything. Cố gắng làm gì cũng là vô ích. It's no use trying anything. Sorry about before. Xin lỗi về chuyện trước đây. Sorry about before. I expect you to be punctual. Tôi mong bạn đến đúng giờ. I expect you to be punctual. Have you ever been to Mexico? Bạn đã từng đến Mexico chưa? Have you ever been to Mexico? Anything's fine. Cái gì cũng được. Anything's fine. Mind if I use your pen? Bạn không phiền nếu tôi dùng bút của bạn chứ? Mind if I use your pen? The girl is afraid of dogs. Cô bé sợ chó. The girl is afraid of dogs. Much appreciated. Tôi rất biết ơn. Much appreciated. Let's start over from the beginning. Hãy làm lại từ đầu. Let's start over from the beginning. I'll have to think about it. Tôi sẽ xem xét. I'll have to think about it. This is on me. Cái này tôi mời. Đây là lỗi của tôi. This is on me. Nothing much. Không có gì nhiều. Nothing much. That dress is not to my taste. Cái váy đó không phải gu của tôi. That dress is not to my taste. How do you interpret these sentences? Bạn hiểu những câu này như thế nào? How do you interpret these sentences? I need you. Tôi cần bạn. I need you. I intended to visit Rome last year. Tôi đã định tới thăm Rome năm ngoái. I intended to visit Rome last year. Couldn't be better. Không thể tốt hơn được. Couldn't be better. Have some more. Lấy thêm đi. Have some more. What if she says no? Nếu cô ấy nói không thì sao? What if she says
No. It's none of your business. Không phải việc của bạn, đừng can thiệp vào. It's none of your business. Join us. Tham gia cùng chúng tôi. Join us. We'd better hurry. Chúng ta nên nhanh lên. We'd better hurry. Some common threads run through all cultures. Có một số điểm chung trong tất cả các nền văn hóa. Some common threads run through all cultures. Did you make up your mind? Bạn đã quyết định chưa? Did you make up your mind? Where have you been all day? Bạn ở đâu cả ngày nay thế? Where have you been all day? I don't want to trouble you. Tôi không muốn làm phiền bạn. I don't want to trouble you. Let me take down your number. Để tôi ghi lại số của bạn. Let me take down your number. That'd be great. Thế thì tốt quá. That'd be great. We'd better get a move on. Chúng ta phải nhanh lên. We'd better get a move on. Never mind. Đừng bận tâm. Never mind. This rose has a white bloom. Đây là bông hồng trắng. This rose has a white bloom. We ski down the slope. Chúng tôi trượt tuyết xuống. We ski down the slope. She's just started. Cô ấy vừa mới bắt đầu. She's just started. You should have asked me first. Đáng ra bạn nên hỏi tôi trước. You should have asked me first. Either is fine. Cái nào cũng được. Either is fine. I can never thank you enough. Tôi không biết phải cảm ơn bạn bao nhiêu cho đủ. I can never thank you enough. I'm sorry, I didn't quite get that. Tôi xin lỗi, tôi không hiểu lắm. I'm sorry, I didn't quite get that. I'll have Lisa do it. Tôi sẽ nhờ Lisa làm. I'll have Lisa do it. Can I leave my luggage here? Tôi có thể để hành lý ở đây không? Can I leave my luggage here? The dress is of silk. Chiếc váy làm từ lụa. The dress is of silk. Are you staying at this hotel? Bạn đang ở khách sạn này hả? Are you staying at this hotel? That makes a lot of sense. Điều đó nghe rất có lý. That makes a lot of sense. I feel rejuvenated. Tôi cảm thấy như mình trẻ lại. I feel rejuvenated. It's obvious. Quá hiển nhiên. It's obvious. It is hard to convince John. Thuyết phục Tom rất khó. It is hard to convince John. The old man tends to exaggerate. Ông già có xu hướng phóng đại. The old man tends to exaggerate. Without a doubt. Tất nhiên rồi. Without a doubt. Which college are you aiming for? Bạn đang nhắm đến trường đại học cao đẳng nào? Which college are you aiming for? When will it be ready? Khi nào thì nó sẵn sàng? When will it be ready? I'll have to consult with my boss. Tôi phải hỏi ý kiến quản lý của tôi. I'll have to consult with my boss. Do you have a minute? Bạn có một chút thời gian không?
Do you have a minute? I bet he doesn't make it. Tôi cá là anh ấy không làm được. I bet he doesn't make it. It's not fair. Thế thật không công bằng. It's not fair. Mary set the basket on the table. Mary đặt cái giỏ ở trên bàn. Mary set the basket on the table. Happy birthday, sir. Chúc mừng sinh nhật ông. Happy birthday, sir. How terrifying. Thật kinh hoàng. How terrifying. I feel great. Tôi cảm thấy rất tốt. I feel great. The meeting is scheduled for 11 a.m. Buổi họp dự kiến vào 11 giờ sáng. The meeting is scheduled for 11 a.m. I thought I was a goner. Tôi nghĩ là tôi chết chắc rồi. I thought I was a goner. I'm quite sure. Tôi khá chắc chắn. I'm quite sure. I've heard so much about you. Tôi đã nghe rất nhiều về bạn. I've heard so much about you. We number him among our closest friends. Chúng tôi coi anh ấy là một trong những người bạn thân nhất. We number him among our closest friends. Go for it, Meg. Làm đi Meg. Go for it, Meg. Aren't you asking too much? Không phải bạn đang hỏi quá nhiều à? Aren't you asking too much? That's okay. Vậy ổn rồi. That's okay. Terrible weather, isn't it? Thời tiết tệ quá phải không? Terrible weather, isn't it? I'll take care of it. Tôi sẽ xử lý việc này. I'll take care of it. I caught a cold over the holidays. Tôi bị cảm lạnh trong đợt nghỉ. I caught a cold over the holidays. That's good to hear. Thật tốt khi nghe vậy. That's good to hear. Did you have a good time? Bạn chơi vui vẻ chứ? Did you have a good time? There's always next time. Sẽ lại có cơ hội thôi. There's always next time. How can I eat them? Tôi nên ăn chúng thế nào? How can I eat them? Just a little. Chỉ một chút thôi. Just a little. I doubt it. Tôi không tin. I doubt it. Are you happy in your house? Bạn có hài lòng với nhà bạn không? Are you happy in your house? He is equal to the task. Anh ấy có thể đảm nhận nhiệm vụ đó. He is equal to the task. It's so big. Nó rất lớn. It's so big. My throat hurts. Tôi bị đau họng. My throat hurts. Mike tried to climb the tall tree. Mike đang cố trèo lên cái cây cao. Mike tried to climb the tall tree. Are you having second thoughts? Bạn đang thay đổi ý kiến đấy à? Are you having second thoughts? Can I go inside? Tôi có thể vào trong không? Can I go inside? I'll give it a try. Tôi sẽ thử. I'll give it a try. Watch out for that man. Coi chừng người đàn ông đó. Watch out for that man. The passage admits of no other interpretation.
Đoạn văn không thể hiểu theo một cách nào khác. The passage admits of no other interpretation. Take a guess. Đoán xem. Take a guess. I stand corrected. Tôi công nhận tôi sai rồi. I stand corrected. What's its mission? Nhiệm vụ của nó là gì? What's its mission? That's so sad. Điều đó thật đáng buồn. That's so sad. This is insoluble in water. Chất này không hòa tan trong nước. This is insoluble in water.